Mô Tát Sa Nam mô Tát Sa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tát Sa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Tam cơ là không nhiều tam bảo không được tam bảo về đi nhà được rồi tân tân của mình bao nhiêu pháp sơ đạo nam mô bổn sư thích ca mâu ni Phật. Sa thụ sa thụ sa thụ. Hôm nay bài giảng hôm nay liên quan đến câu hỏi của nhà giải từ xa tới tới. Cái câu hỏi thứ nhất của nhà con xin nhận lẽ này cái ngày giải đáp giúp con một hai vướng mắc trong thực hành thiền hành. Câu hỏi số 1: sau khi kết thúc thời khóa luận 2 thi thiền thì trên tinh thần con vẫn tồn tại một khối di truyền. Lúc thì lạnh, lúc thì dở trên đầu, lúc thì nâng lên hạ xuống, chồng chèo thẳng thẳng lúc nào và nó cứ ổn định dạt dày như vậy suốt ngày. Không hiểu rằng đây là tồn tại. Nhưng sao hiện tượng này nói nổi Phật trên thân đạo và kéo dài tháng ngày sang tháng khác. Con đang phát triển mất cân bằng thiếu thốn gì phải không ạ? Ngồi thiền thi thiền đang định đạo hay là cảm giác còn tồn tại một khối gì về lúc thì ở bên nào lúc thì nâng lên hạ xuống đến lúc mà và nó cứ bằng bệnh dẹp dẹp như vậy suốt ngày. Không hiểu rằng đây hành giả cảm giác rồi tự nhận xét của mình đây là không đại. Nhưng sao hiện tượng này nó nổi bật trên tinh đạo và kéo dài tháng này sang tháng khác. Hiểu là không đại, nhưng tại sao lại kéo dài từ tháng này qua tháng khác này? Đây là câu thắc mắc biết là không đại. Tại sao nó kéo dài? Vì ngồi thiền là đã kéo dài rồi. Nhưng vì quyết tâm cho nào thì thấy cho nó ngồi thiền khi nhận gì thanh quan đề xét quyết tâm đây mỗi và cái tâm này cầu đó là đối tượng mà chẳng lệ. Hay như vậy bao giờ quý vị để tâm là cái tâm nó tụ tập vào nhà rồi mình sinh ra đời đời
sanh ra thế khác. Không bây giờ biết là lấy một phải do cha ra. Và khi mà biết đó là trả lời, phải thiếu từ thiếu từ đó, thiếu được chuyện làm cho nó mà cái tim mà người gió không có gió vô không đủ do ra không mà nói thiền thanh nhã cũng chúng ta lúc trong nơi ngộ và nơi bậc thân và việc đi biết đi đến biết đến thôi bây giờ nó cần nhé giải thích hồi nãy nha. Thế rồi hiểu rằng không tại vì nó căng cái đầu không. Như vậy khi mà không đã căng cái đầu không cho cái gì thấy không xong thì thấy là mình thấy rõ. Khi gì đó nó căng cái đầu không thì thấy lá cây chuyển động. Vì đâu có thấy thay nó rung động mà chính là cây đến cây. Vì nó nhẹ, nó cao, gió nó cao, nó đơn. Đấy, gió nó nhẹ, nó đơn chân. Như vậy, khi mà đã hành, để biết là không đại là gió đến. Rồi, đạt đến căng với lòng rung, đó là không đại. Như vậy khi mà nhìn rồi thì rồi gió như thế nào? Bản chất đặt thành nó căng với lòng rung, nhẹ. Gió được nhẹ. Như vậy khi gió được nhẹ là phải nó lên trong thân này. Vì thế gì đâu được đẹp, đúc cổ vân vân. Vì đó là như thế, ngọn lửa nó lên trên, ngọn lửa bao giờ nó chìm xuống dưới đâu. Và lên thì có lửa là bây giờ, có lửa là bây giờ. Vì lửa nó lên, lửa nó nhẹ, nhẹ thì bay lên. Thì cái thông đại là nó nhẹ. Bây giờ thấy, hồi trước không thấy, làm sao thấy, trong lúc mà trên thế mình không thấy, chúng ta thấy cậu bé rằng thấy cái chuyện bằng trong quá khứ tương lai, thấy câu chuyện như thế này, thấy mình thấy sẽ trải cho kinh nghiệm cái gì mà qua khứ tương lai mà nó qua ngoài. Bây giờ rồi thiền thì là không suy nghĩ, mà không suy nghĩ các bạn nó biết cái gì bây giờ theo trong đó thế giới nó như vậy, giá nó ra như vậy. Câu hỏi: con đang phát triển mất căn bản yếu tố gì hay không? Như vậy trong con người nó bốn đại, hiện đại, thời đại, không đại, phải đại. Hiện đại như thời đại, đất nước nặng, thì nó hay xuống dưới, lửa gió nhẹ thì nó bay lên trên. Bây giờ có gì theo gió, ngồi theo gió, nó bắt đầu nó kinh nghiệm lên trên. Nó là kinh nghiệm không cân bằng điểm, không cân bằng vì không kinh nghiệm về cái địa đại với địa đại. Như vậy thì nhảy lên trên mà không thể là hướng đi, không thấy đặt thân của đặt thân. Như vậy nếu mà muốn cái ăn hay là như phải vậy thế, hay như môi thì phải động mà tháo con thả ra ngồi động vì cái gì đang ngồi và vận phần sáng hoạt động phần sáng hoạt động phần sáng phải gió ngồi động và đất ngồi một khối này
thân người với tự nhiên động bằng phải động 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 gì về động đất động cứng động mềm như vậy thì chúng ta bằng thì không sạch gió ngồi động cảm giác như vậy thì cái trung tâm trả lời trong mà về mà đi cũng vậy vì đi cái động đó nhưng mà anh ấy đi động mà tự giả biết động giả biết động như vậy thì nó là môn hàng là như vậy hay thế theo thế đi động đơn động là đi nếu về là đi động đơn là đơn động ngồi ngồi động như vậy theo một program ngồi động vận động sẽ ngồi động như vậy nó sẽ thành động gió nó không bên cái gió chạy đổ bộ của ta gió đổ bộ cái rồi cái gì cái tâm như vậy là ngồi quay về bên ngồi đúng làm sao phải động đi cùng đồng chân cùng đồng ngồi đúng ôm bài về chung cùng ngồi nếu động gì vấn đề thật là thì nó thành bạc nó sẽ có bởi vì giải thích là ở trên đạo ở trên đạo cái tính niệm nó cái đó không có sai thiếu sự chú tâm với thiết chú tâm trong mạng từ vị thầy chú tâm thầy thay vì đi tập nó quen theo đó mà thiếu cái chân niệm trong khi đi thì ngày hôm đó không biết là đi đâu thân nhận đi hay là đó thì người khác nên đó là câu hỏi câu hỏi câu hai khi mà thiền hành thanh giới câu hỏi vững không nhất định chân thần thanh thanh với cái lãnh đạo học cầu còn mà và cái tâm trạng theo cảm giác trong thân thì nó thân trên nó cả thở lúc nó dừng tăng như không như không khí không dạo còn có kinh khí cả lúc nó nguyên với ngõ bên kia lúc đã xa lúc nó trộn xuống khi tâm đặt vào nhân trọng tăng thì nó giãn ra khi ta khí ngồi thẳng ngay ngắn thì thân nó từ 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 lại đây nhưng được một pháp thì đâu lại vào đó nhưng này chạy dạy cho con làm sao để thành thân nó yên được cũng có đôi khi bản thân con nó yên và người lăn lăn thân mở đi miệng như mắt khi không có miệng nhưng phần lớn thời gian là không yên như trên mạng như vậy quý vị sẽ thấy được hãy nhẹ đến thêm cả ý khi nhận ra cái thật ra là đến thêm không sai ngoài đồng người không sai không phải về chỗ này không sai ngoài ở trên đó tăng thêm đi đầu lên đầu nhưng mà dưới đây tăng thêm đồng nhưng không sai ngoài đồng và còn là cái sẽ và vô cùng đạt và chúng ta nên là tâm để cho đó là biết tương tâm chúng ta để
có những thời gian gặp cơn đau khủng khiếp, đau như sinh con lần nữa. Cơn đau nó lan tỏa từ chân dần dần ra khắp người, lên đến cao trào làm bản thân và nặng. Nó cũng nó lại hơi thở các tiêu hồn. Lúc đó con thấy người như bình không khí chưa cần khói to nhỏ tan rơi lẫn chuyển động không ngừng, và các khói đó làm cho đau. Con đau quá nên liên tục lên mắt từ mở ra nhắm lại, miệng thành chặt nhưng có tiếng kêu trong họng. Con dễ vô vừa qua được vài giây rồi lại hỏi thang và sao thế. Cơn đau dịu dần rồi ra, con cảm giác như mình đi qua dòng đạo. Lúc này chỉ cho con làm sao giữ vững được quay đi cái đau như vậy. Thanh nhã thanh tiền vô vô có sự thức tâm, thì không cái trở về như đọc quanh thôi, không được quanh ở đây quanh đi đó ta theo đó về được quanh cái trở về được quanh. Nhưng ví dụ thì các bạn thấy khó khăn căng thẳng, thế thì muốn dựa lên các sự muốn đó có cái tâm trong phải dễ dụ, vì phải để ý vấn đề chú tâm quy phá chân niệm, quy vẫn dựa lên dựa lên hòa từ, và khi dựa lên hòa từ thì vẫn tiếp tục chân niệm, tiếp tục chân niệm như thế. Vì thế thì sợ như vậy là gì? Cố gắng tinh tấn, thiếu thời gian, cố gắng như vậy đây. Thấy là cái gì dựa lên thôi, tiếp tục vào vài giây rồi lại ngồi thẳng và sắp tiếp. Đây đó là thư giãn. Cố gắng đây gì nhảy đi ba ghi nhận cảm giác đừng đồng lại theo để cảm giác hỗn người tập tâm mình không có không kẹp về không kẹp nó làm không thể mà làm gì là cảm giác không thể hay là sao gì để trong đang làm một cái gì đây tập rồi câu hỏi số
con cũng thấy tâm càng ngày càng nhiều tưởng tượng hơn. Nó tưởng thứ phi tự thể và theo kiểu kích thích ra nhiều. Tự nhiên con lo lắng tại sao tưởng càng ngày. Những lúc nhận ra đang tưởng, con quay lại hồi thực tại. Thưa Ngài, nó có phải là giai đoạn hai tiến trình tâm phải đi qua không? Hay là con đang thực hành sai nên mới như thế? Xin Ngài chỉ bảo theo. Tưởng là không theo rồi. Ghi nhận. Tưởng là một cái vận để mình biết dùng trên thế gian thôi. Nhưng mà khi quán mình phải thấy bản chất đặc tính của danh pháp và sắc pháp. Đó là quán vậy. Vậy khi mà cái bằng tuệ quán không còn nghĩ, không còn suy nghĩ, không có suy nghĩ. Suy nghĩ tâm không có định, tâm định là không suy nghĩ. Như vậy định là không tưởng, tưởng là không có định. Tưởng quá khứ, tưởng tương lai. Giờ quý vị phải làm sao? Quý phải ghi nhận. Quý suy nghĩ chính tưởng là suy nghĩ đó. Tưởng sai lầm. Khi mà tưởng sai lầm, tưởng tượng. Quý vị Đức Phật dạy tưởng là một cái vận. Cái tưởng này nó giống như là trời nắng có sao. Tưởng trời nắng. Khi mà trời nắng thì nhìn thấy có sao. Và không bao giờ bắt được cái sao đó. Nó chốc đi tới sao, đi tới sao, đi tới là vậy. Tưởng là vậy. Vì tưởng tượng không có thật. Vì khi mà ngồi thiền không còn tưởng nữa, chỉ định tâm, niệm, tinh tấn hướng tâm về hiện tại, về vị thân, quy nghi nhận danh pháp và sắc pháp, thân và tâm. Thân đang ngồi, thân đang thở ra, thở vô thở ra, ngồi trong đó, ghi nhận. Như vậy không cần phải ra tưởng. Để chúng ta nhớ như thế nào là bụng rồi. Nhưng mà khi chú tâm nơi đó rồi, chánh niệm nó không nói được đồng môn nữa. Nó ghi nhận thực tại. Chánh niệm, chánh ghi nhận bây giờ. Cái gì trong đó bây giờ. Như vậy cái tưởng đại chúng ta dùng ở trong thế gian. Nên biết cho đã tên gì thì nhà rồi khi mà chú tâm tới đó rồi bắt đầu phải niệm liền. Bụng các vị cũng nói chú tâm nơi bụng, tâm chú tâm nơi bụng, thầy cho bụng ở bụng đó. Nhưng mà khi chú tâm nơi bụng tâm thôi, rồi tâm sợ sanh một lực cho tâm, diệt một lực cho tâm, một đối tượng một căn. Thế tâm sợ nhất là phòng xẹp. Cái phòng xẹp công tượng ha. Vì vậy khi mà phòng đó hành giả mới kinh nghiệm phòng như thế nào, rồi nó phải nói phòng một cái phòng thôi rồi bỏ. Phòng mà không, cũng như nói bụng mà không. Phòng, rồi nói phòng, rồi phòng. Như vậy phải đi theo cái nghĩa của phòng mà. Nếu phòng phải chuyển động, cái gió căng, hoặc nó nói là căng, hoặc nó nói là di động. Đó là tiếng nói của chánh niệm. Di động. Khi mà nói di động cái tâm, kinh nghiệm, nói như vậy, di động đó,
nói như vậy, di động ra nói như vậy, hoặc là căn nói như vậy, cứ nói như vậy, nói vậy, không không như xẹp, thở vô không như thở ra. Như vậy cái tưởng ra mình phải loại bỏ, vì tưởng sai lầm. Tục đế ta dùng như mà chân đế để thấy bản chất đặc tính của danh pháp và sắc pháp. Nó tưởng đồ thứ phi thực tế. Thì như vậy đó, vì biết là tưởng nó không có thực tế, hoặc theo kiểu ít ra nhiều, tự nhiên con lo lắng tại sao tưởng ngày càng nhiều, bắt đầu tới lo rồi tầm xa. Nhưng lúc nhận ra đang tưởng con quay lại với thực tại, như vậy quay lại thực tại, thưa Ngài, con phải là giai đoạn này tiến trình tâm phải đi qua không. Thì khi mà ngồi thiền là tuệ quán rồi đó, không cho tưởng kéo đi. Chỉ bây giờ hiện tại bây giờ con người là khi thân tâm danh sắc ghi nhận vậy đó. Bây giờ chân nó ghi nhận sắc rồi đó, nó nói không, nó là tâm, nó ghi nhận tâm xa, rồi tâm ở nơi đó nó biết sắc là gì, căng cứng nóng lạnh, căng với đồng rung. Như vậy. Nhớ khi quý vị ngồi thiền, nhớ cái tục tế phải mà đi, thầy chân đế mới nó nổi lên, hai cái không đi đôi nhau. Và khi chân đế nó rõ, tục tế nó mất nó mờ rồi, hai cái không đi chung với nhau. Như vậy khi mình ngồi thiền là mình thấy Paramatta, chân đế vi diệu. Xin chúc Ngài thân tâm tạng an lạc này. Đó là câu hỏi thứ ba. Câu hỏi tiếp, xin trả lời Ngài. Câu thứ ba, câu chơi dạy cho con. Đó mà con thứ năm. Rằm tháng 7 nói riêng, và những khi muốn tưởng nhớ người thân và bạn, thì chúng con nên làm gì cho đúng với tinh thần Phật giáo nguyên thủy cầu siêu bất ấn cho người chết, có đúng không? Cái chữ cầu siêu đó mình dùng ở trong cái nhân gian quen, sẽ thật là có hồi hướng phước báo. Mình làm được cái gì người vai vàng không còn ở đây, ở một thế giới khác. Thế chỉ thấy ngày rằm mà phong tục thao quen, ngày rằm đó nhớ những người ăn nha, ta qua vàng, nhớ làm thật, chỉ làm phước, hồi hướng cho người qua vàng thôi. Đó là truyền thống hồi xưa tới giờ. Đặt pháp chữ tăng, hoặc cây tăng, hồi hướng phước báo cho người qua vàng. Nên là theo Phật giáo nguyên thủy là như vậy. Chữ Bắc Ấn này cũng theo phong tục, theo chỗ mà áp dụng thêm Bắc Ấn. Còn chữ tăng khi quý vị cúng dường tụng kinh phúc chúc cầu nguyện nên đó là câu 5, câu 6, câu hỏi sao. Con kính đảnh lễ Ngài Thiền sư,
Kính bạch Ngài, hiện tại thì con đang thực hành thiền theo đề mục phòng xẹp. Nhưng kính thưa Ngài, trước kia con có tham gia và thực hành thiền định và niệm ân Đức Phật A La Hán. Vậy xin Ngài vì lòng từ bi mà chỉ dạy cho con hiểu hơn trong một thời thiền thì con có thể thực hành thiền định niệm ông Đức Phật trước, sau đó chuyển sang vô thẹp được hay không? Được. Hành giả có thể niệm Phật đôi 3 phút quý niệm được và quý niệm 3 lần. Tiếng vào đây là Bụt Thọ, Bụt Thọ, Bụt Thọ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Quý niệm 3 lần được, hoặc đôi 3 phút được, hoặc cần lấy niệm một thiền định ân Đức Phật làm đối tượng cho thiền quán của tứ niệm xứ được không? Không được. Hoặc cần lấy đề mục thiền định niệm ân Đức Phật làm đối tượng cho thiền quán của tứ niệm xứ được không? Không được. Vì ân Đức Phật thiền định chẳng phải thiền quán. Vì thiền quán, thiền tuệ, đối tượng của thiền quán quý thầy thấy 3 cái chân tướng của danh sắc của thân tâm. Thầy thấy vô thường, khổ não vô ngã. Như vậy Phật mình không thể Đức Phật là vô thường cho mình được. Đức Phật vô thường, Đức Phật khổ, Đức Phật không phải của ta, không thể thấy như vậy được. Vì niệm Phật nhớ tới ân của Ngài nêu như này cúc này mà vì nhớ Ngài không có tham sân si, không có tiền thiền thật, thầy mày đơn nghĩa là ân cúc. Ngài không tham sân si, ngồi không thiền thật. Như vậy Ngài đang là niệm Phật Phật Ngài giác ngộ tứ diệu đế, Ngài giác ngộ tứ diệu đế ở trong hành tinh này không vì nào thấy được bốn sự thật. Ngài thấy được bốn sự thật rồi Ngài dạy mình thấy bốn sự thật. Đây mới là niệm Phật. Như vậy Đức Phật vô thường, Đức Phật vô ngã không. Như vậy đối tượng thiền định là khác. Quý vị có thể tưởng theo ân của Ngài, thiền ân của Đức Phật chính hồng ân hoặc 10 hồng ân ân cúng chánh biện trì minh hạnh túc thiền thể thế gian dài vô thường xây thiền ngự trường phu thiên nhân sư Phật Thế Tông. Như vậy mỗi hồng ân có nghĩa riêng mà nhờ tới cái nghĩa của mỗi hồng ân này là niệm Phật này. Như vậy anh Đức Phật chuyển qua thành thiền quang không được này nha. Rồi câu số 7. Con thành kính đảnh lễ Ngài, con xin vấn an sức khỏe của Ngài. Bạch Ngài, con thấy mình có tính sân nổi trội, hay cầu toàn mọi thứ phải hoàn hảo, sạch sẽ, đẹp đẽ. Chính vì vậy trong cuộc sống, công việc hay học tập, con thường hay rất dễ nổi sân, không vừa lòng với những người xung quanh hay sự việc
xung quanh. Mỗi lần sân nổi lên, con đều biết rõ là sân đang nổi thì sân liền biến mất. Nhưng một lúc sau, vì những việc không vừa lòng vẫn còn hiện ra, nên sân lại nói lên tiếp. Cứ thế liên tục hoài hoài, khiến cho thân và tâm của con đều khói treo bực bội. Sân và mỗi lần như vậy, con đều quan sát, thấy rõ, biết rõ nó, nhưng không hiểu vì sao con vẫn không chế ngự được tâm sân của mình, không chế ngự được tâm sân của mình. Có phải chăng sự nhẫn nại của con vẫn chưa đủ? Đúng, sự nhẫn nại chưa đủ, phải cố gắng nhẫn nại thêm. Vậy bạch Ngài, con phải làm sao để giảm bớt sự nóng nại, nơi tâm và giúp con bình tâm lại không có chấp. Muốn làm cho được như vậy, rồi làm cho được và làm không được chấp nhận, rồi cái việc thì cần làm cho tốt, làm cho sạch sẽ, làm cho đẹp. Cái gì làm không được rồi bao khỏa, không phải chấp, không chấp là phải sạch sẽ, phải đẹp không, mà phải làm với chánh niệm. Làm gì với chánh niệm là nó đẹp đẽ sạch sẽ rồi. Như vậy không phải làm thêm với tâm chấp, tâm tham muốn trong đó. Phải chạy vào cái chấp thôi. Bây giờ cái tập như vậy, niệm, làm việc tốt, rồi làm không được chấp nhận, rồi sẽ cố gắng làm thêm, rồi không có chấp, rồi ví dụ qua, nhưng nguyện luôn luôn phải tập. Như vậy luôn luôn phải là chánh niệm, chạy chánh niệm thôi. Ghi nhận ghi nhận tâm sân trong lúc bây giờ, cái chuyện đó qua rồi chính mình chấp này nó trở lại cái sự chấp thủ này, cái thủ là chấp đó. Khi mỗi lần bực bội nó giải thích, mỗi lần như vậy con đều quan sát thấy rõ, biết rõ nó, nhưng không hiểu vì sao con vẫn không chế ngự được tâm sân của mình. Thầy niệm thôi, mỗi lần niệm là chế ngự. Này, niệm một lần 2 lần, ôi có niệm rồi, không phải như vậy, không phải như vậy. Bằng không mình ăn á, đâu có ăn mọi ngày, đâu có hơi thở mọi ngày. Vậy cái chuyện phải cố gắng nhận lại, niệm rồi bỏ cái chấp. Ý là niệm chưa đầy đủ, sự nhận lại cũng chưa đầy đủ. Cố gắng nhận lại và cố gắng niệm thêm, cái việc sẽ thấy vượt qua. Câu hỏi thứ 8. Kính bạch Ngài Thiền sư, thưa ban tổ chức, con có đọc cuốn sách về niệm, nói về niệm ân Đức Phật, có giải thích về thời gian hành 3 la mật để đạt được quả vị
thánh, a la hán hay là Phật quả. Con nhớ là chính A Tăng Kỳ kiếp đạo, chính A Tăng Kỳ kiếp đạo đầu tiên tu ba la mật, rồi bởi A Tăng Kỳ tiếp theo tu tiếp đến 16 A Tăng Kỳ tiếp sẽ có hai ngã rẽ. Một là thành tựu A La Hán và nhập Niết Bàn. Hai là tiếp tục hành Bồ Tát đạo để đạt quả và vị Phật, như Đức Bổn Sư của chúng ta tiếp tục hành ba Bồ Tát đạo thêm 4 A Tăng Kỳ 100.000 kiếp, 100.000 đại kiếp để thành tựu Phật quả. Vậy cho con hỏi, muốn đạt được A La Hán quả thì cần tu rất nhiều ba la mật với thời gian lâu xa như vậy. Con nghĩ rằng tâm các vị ấy đã rất thuần thục trong pháp thiền và thiền nghiệp cũng rất nhiều. Vậy có sao Ngài Angulimala lại có tâm sát hại 999 người để lấy ngón tay cho đến khi gặp Phật mới ngừng làm việc ác? Hay như có nhiều trường hợp làm nhiều việc ác, sau đó giác ngộ đắc quả A La Hán? Một điều nữa, có những vị trước khi đắc quả A La Hán có nhiều kiếp bị sa đọa đại đau khổ trong ác đạo, rồi khi sinh lên làm người tu hành đắc quả. Vậy ở đây thắc mắc về ba la mật được tích lũy bởi thiền nghiệp, tâm thiền nhiều như vậy mà sao dạo đó vẫn làm việc ác, hay thậm chí rất ác? Và tại sao có nhiều thiền nghiệp như vậy? Dĩ nhiên năng lực của thiền nghiệp chiếm ưu thế sao còn bị trầm luân khổ sở sau đó. Thành kính trang hai thiền sư. Bây giờ tôi nói về ba la mật. Một vị nguyện muốn thành chánh đẳng chánh giác, đấy là cái câu hỏi thứ nhất đã giải thích rồi. Con nhớ này có đọc một quyển sách nói về niệm ân đức Phật, có giải thích, các quyền đó có giải thích thời gian hành ba la mật đạt quả vị thánh A La Hán hay quả Phật. Thầy viện đó nói như vậy, đúng có một gì đó. Đầu tiên nó nói về niệm ân đức Phật. Quý vị đã có niềm tin gặp với một vị Phật tổ, rồi cái niềm tin ôi một vị Phật tổ này thấy mới gặp, ví dụ vậy, một vị Phật tổ rồi niệm Ngài, rồi có giải thích thời gian ba la mật muốn thành A La Hán hay thành Phật, và đã giải thích ra đâu. Một người đã gặp một vị Phật tự nhiên chưa biết gì, ôi làm sao được như vậy đây, làm sao được như Ngài đây, người đó muốn thành Phật muốn thành Phật, Ngài gặp như vậy làm sao được như vậy này? Đó là một người mà gặp Đức Phật
thấy một vị Phật, nếu Ngài nghĩa là nhớ Ngài, rồi muốn sao thành, đã giải thích thời gian đó, giải thích thời gian hành ba la mật để đạt thành vài vị thánh A La Hán, đây thành A La Hán hay là quả Phật mới nói là chính A Tăng Kỳ này, đó là nguyện này. Đây nếu quý vị muốn thành Phật, quý vị phải đi theo cái câu giải thích của trong quyển sách này nè. Ngày đó phải tu nguyện nè, ôi làm sao thành như vậy, mấy ngày trong tâm thôi. Này, làm sao được thành một vị Phật. Này, vậy thôi. Chứ chưa nói gì hết à. Làm sao thành một vị Phật, một vị Phật. Như vậy đó, chỉ để trong tâm thôi. Rồi gặp một vị Phật nè. Rồi nếu hỏi làm sao mình được thành một vị Phật như vậy. Như vậy. Rồi sao gặp một vị Phật nữa cũng như vậy, gặp một vị Phật rồi cũng muốn trong tâm không nói ra, làm sao được thành một vị giác ngộ như Đức Phật, muốn để trong tâm thật. Thế cái này gọi là ước nguyện, không nói ra. Mà cái gì phải trải qua chính A Tăng Kỳ, gặp Phật ước nguyện, gặp Phật ước nguyện như vậy, chính A Tăng Kỳ. Rồi sau khi chính A Tăng Kỳ, vì này sau cái chữ chính A Tăng Kỳ là sao? Ngài gặp Đức Phật của mình, Ngài gặp 500.000 vi chánh biến tri trong chính A Tăng Kỳ đó. 500.000 trong trái đất này có 3 vị, có 5 vị Phật thôi, hết tuổi thọ trái đất. Như vậy mà tới 500.000 vi chánh, biết là bao nhiêu trái đất trôi qua chính A Tăng Kỳ. Chỉ gặp muốn thành Phật rồi luân hồi, không nói chuyện nữa nè. Rồi cái dịp gặp Đức Phật nữa, rồi gặp nguyện là vậy nè. Để mới nói lại chính A Tăng Kỳ nè. Rồi khi dài dặn rồi nguyện thật làm việc tốt, con làm sao con đạt được quả mà Ngài đạt như vậy đó. Này nguyện ra lời, thế nguyện thôi. Quý vị muốn nguyện gì thì nguyện, hai món được hiện nguyện. Thế gặp Phật cứ nguyện vì này Đức Phật mình món được thế trải qua 7 A Tăng Kỳ nè. Mà 7 A Tăng Kỳ nè, Ngài gặp 12.000 vi chánh biến tri như đây. 7 A Tăng Kỳ nè, 12.000 vi chánh. Nguyện gặp Phật khi nào cũng nguyện hết. Rồi sao? Hết rồi, bọn A Tăng Kỳ, 7 A Tăng Kỳ, 16 A Tăng Kỳ rồi nè. Thầy tới 16 A Tăng Kỳ này nè, Đức Phật của mình sẽ có hai ngã ra. Đây, trên Đức Phật của mình nè. Sau 16 A Tăng Kỳ này rồi, tự nhiên Ngài sanh trong Phật kỳ của Đức Phật Nhân Đăng. Gặp Đức Phật Nhân Đăng, quý thiệt một vị đạo sĩ đạp thiền bay trên nữa không rồi thấy người ta làm đường thành Đức Phật Nhân Đăng thì thấy người ta làm những cảm giác của sao người ta đông đạo đông gì như vậy. Ngài phải hỏi xả thiền hỏi làm gì, mấy người nói chúng con làm đường, ngày mai Đức Phật Nhân Đăng thành Ngài đi bà ra đây, Ngài phát tâm trong sạch chia cho ta một phần, người ta mới chia cho Ngài một phần. Một phần đường đó thì phần đường nó xấu mà không có ai làm nổi, nhưng nó không có ai làm thì còn phần đó Ngài xin thêm thay cho Ngài nhận. Nhưng mà khi tới sáng Đức Phật Nhân Đăng tới, đường làm chưa xong,
còn một khoảng vậy đó. Rồi Ngài phát tâm mình làm đường này chưa xong. Đức Phật tại Ngài mới nằm trên quãng đường mới chưa xong đó. Ngài nằm và Đức Thế Tôn thân Ngài bước qua. Nên con làm đường còn chút á, còn vùng thầy Ngài qua mang qua, thỉnh Đức Thế Tôn bước qua. Thầy Đức Nhân Đăng đó bước qua, mới vừa bước biết liền, biết là ôi vị này đã còn 4 thân cây này 100.000 kiếp nữa thành một vị Phật tất cả. Tại sao? Trong khi mà Đức Phật Nhân Đăng vừa đạp chân tấn Ngài nguyện rằng làm sao ta trở thành một vị Phật để làm cầu đưa chúng sanh từ bờ mê thi tới bờ giác ngộ. Đức Phật Nhân Đăng vừa đạp nguyên liên là chân Ngài đạp đúng nguyện, làm sao này con làm cầu thỉnh Đức Thế Tôn và cầu xin con thành một vị Phật để mà đưa chúng sanh từ bờ mê tới bờ giải thoát. Ngài mới dùng nguyện vậy. Đức Phật Nhân Đăng thấy còn bước qua tất kỳ 100.000 kiếp nữa thành một vị Phật to Thích Ca. Đức Phật Nhân Đăng tuyên bố với các chư A La Hán đã tự đừng đi trên vị này còn không ăn tất kỳ 100.000 kiếp thành một vị Phật là Thích Ca Mâu Ni. Các vị Đại La Hán chỉ hai bên đường hết, bùng là gì cũng được, không bước lên. Này, thì nếu mà Ngài không nguyện, Đức Phật Nhân Đăng vừa bước qua nói qua bảo một câu kệ thôi giác ngộ. Trong lúc đó một câu kệ thôi vậy đó, giải thích một kệ giác ngộ thành A La Hán rồi. Nhưng Ngài muốn thành Phật thì chỗ này nó chia làm hai ngõ như vậy, hai ngã này. Nếu Ngài muốn thành A La Hán thì giác ngộ trong kiếp đó đó, Đức Phật Nhân Đăng bước qua rồi sẽ thuyết một câu pháp giác ngộ. Nhưng Ngài nguyện thành Phật to rồi sẽ Ngài thấy nữa 4 A Tăng Kỳ 100.000 kiếp, 4 A Tăng Kỳ 100.000 kiếp. Ngài gặp 28 vị chánh biến tri, 25 28 cộng với Ngài là 28 đó, mình mới đọc làm lệ 28 vị chánh biến tri đó. Dân trong trái đất khác là 25 trong trái đất này. Và Đức Phật Cầu Lưu Tôn, Cô Ni Harmony, Ca Diếp 18 thì Phật của mình 28 vị chân là như vậy. Quả là hai rồi là bây giờ câu hỏi tiếp. Hai là tiếp tục hành Bồ Tát Đạo Đạt qua Phật như Đức Phật Bổn Sư. Chúng ta tiếp tục hành Bồ Tát Đạo cố A La Kỳ 100.000 kiếp, 100.000 kiếp thành tựu quả Phật. Vậy cho con hỏi, muốn đạt A La Hán quả thì cần tu rất nhiều A La Mật với thời gian lâu xa như vậy không? Khác. Hồi nãy đó Ngài muốn thành Phật, nhưng mà tới thành Phật cứ nguyện âm thầm, nguyện ra lời. Rồi một ngày nọ đó, ba la mật giống như tròn độ đáp Đức Phật như đó, thì Ngài vẫn là Phật. Rồi khi mà Đức Phật chưa bước qua, Ngài vẫn nguyện môn thành chánh đẳng chánh giác, thì Ngài trở thành chánh đẳng chánh giác phải 4 A Tăng Kỳ 100 kiếp. Đó là Đức Phật của mình. Và nếu Ngài không nguyện tiếp thì kiếp đó là hành điện, A La Hán là kiếp đó. Như vậy A La Hán đó
Đây là vị Bồ Tát đổi ý. Trong lúc đó mình không biết được tâm mà giây phút nhưng mà tâm của Đức Phật mình không thấu chuyện, thế đó mà là Đức Phật nhân đăng thuyền đăng còn bố qua được cái một đó là Đức Phật nhân đăng thuyền đăng, rồi chắc chắn bố qua được cái 100 kiếp thành một vị Phật đạo. Đây mới là chắc chắn. 16 A Tắc Kỳ trước chưa nguyện âm thầm, nguyện ra lời, chưa tuyên bố, nhưng Đức Phật nhân đăng tuyên bố rồi chắc chắn rồi. Này như vậy đấy, Ngài không đổi ý rồi. Như vậy đó là cái ba la mật của một vị Bồ Tát muốn thành chánh đẳng chánh giác, rồi luôn luôn nguyện thành. Ngài không đổi ý, này không đổi lời miệng. Có nhiều vị đổi lời miệng này mới thành thính văn pháp, mới thành độc giác, chánh đẳng chánh giác, độc giác, thanh văn giác, cả ba bậc Phật cho nên độc giác kém Đức Phật chánh đẳng chánh giác thôi, hơn thanh văn giác, độc giác, ba la mật nhiều. Đó là Ngài thổi trước khi Ngài gặp Đức Phật độc giác kiếp rồi làm sao Ngài được như vậy, hoặc miệng chính là lời miệng. Muốn nguyện sao được như vậy, nguyện rồi thực hành. Như vậy con hỏi muốn đạt A-la-hán và để cần tu rất nhiều ba la mật. Thời gian xa như vậy, con nghĩ rằng tâm các vị ấy đã rất thuần thục trong pháp thiền và thiền nghiệp cũng rất nhiều. Vậy thắc mắc, có sao Ngài Angulimala vô não đó lại có tâm sát 999 người đã lấy ngón tay cho đến khi gặp Phật mới ngừng làm việc ác, hay như có nhiều trường hợp làm nhiều việc ác sau đó giác ngộ đắc quả là một điều nữa, có những vị trước khi đắc quả là có nhiều kiếp bị sa đọa đau khổ trong ba ác đạo, rồi khi sinh lên làm người tu hành đắc quả. Cái này có sự tích hết, là câu chuyện riêng. Cũng như Ngài Angulimala đó, vô não đó, giết 999 người. Đây trường hợp tại sao làm ác mà đắc quả. Cái câu chuyện của Angulimala là kiếp trước Ngài không có giết người, nhưng kiếp trước Ngài tốt, cũng như tu hành tốt. Nhưng mà kiếp chót là của Ngài được hiếu vô thường, vì Ngài muốn danh đó, cái danh cả lại đó, đi học câu chuyện, rồi Ngài học giỏi lắm, rồi khác đệ tử của thầy đó, thấy vì đó học giỏi quá, ganh tị, mới thưa thầy coi chừng ông coi chừng vô não đó, thầy chơi hết nó phản thầy này phản thầy, rồi ông thầy đâu sợ, ông đâu phải bực thầy nhận, phải làm sao thầy thủ tiêu, phải tìm cách giết vô não. Thầy giết vô não mới đầu độc. Nếu muốn thành công, nhưng ơi phải đi giết một người, lấy 1.000 tài, khi mà được 1.000 người, nhưng ơi lợi
ta phong chức Ngài mới thành công. Vì muốn thành công, Ngài đi học mà, học Ngài muốn được. Trong lúc đó Ngài đi viết đó. Thì trong lúc đó vì thế cái duyên một trước Ngài tốt không từng giết. Rồi giết trong xương ta sợ ta chạy trốn. Rồi người mẹ đó nghe tin là vô não con của bà tại thành thức ức giết người. Nhà vua đang đi ruộng Bắc, vậy bà đi nói phải trốn đi nơi khác. Thế trong lúc đó người mẹ thương con, muốn đi gặp con để mà nói cho con biết nhà vua ruộng Bắc phải trốn. Thầy vô não thấy mẹ tới ông trong đốc si mẹ rồi, giết. Thôi bây giờ này giết mẹ mà lấy ngón tay. Thấy Đức Phật ta về duyên ngày nào thế giờ rất là tốt, duyên đã duyên hay duyên. Nên vì si mê trong kiếp này thì Đức Phật mới độ. Đức Phật hiền thức, ông muốn giết mẹ thì thấy Đức Phật hiền trước rồi, đổi ý, thay vì giết mẹ mình giết vì sa môn này, giết vì sa môn này đổi ý liền. Vì nếu mà ông giết mẹ, Đức Phật không độ được. Nên là nếu giết tay mẹ, Đức Phật không độ được. Thấy một người tốt có căn tốt, rồi Đức Phật mới độ được bằng cách Ngài đứng trước người mẹ cô vô não đổi ý rồi giết, rút theo này mà rồi không kịp. Đức Phật Ngài dùng thân vô vô não ra mong ngần lại này, Đức Phật ta ngần rồi vô não Ngài nói Ngài ngần sao Ngài vẫn còn đi. Đức Phật Ngài nói ta ngần thâm đầm ác, nhưng nói cho ngần ông giật mình liền, không từng như vậy, không từng giết người, nhưng một lời của quý vị giác ngộ với tâm tư ta ngần không lầm mà giết cho nơi chân ngần đó tầm gươm muốn giết ta không như vậy, ta không giết ai. Ông giật mình liền, vì kiếp trước không từng giết ai. Ông giật mình đứng dậy, ông Đức Phật thuyết tiếp rất hiểu mà xin quy Phật quy pháp quy tăng như thế này, như vậy đó này. Rồi giết 999 này, rồi thiếu một ngón tay nào thôi thì quy y, rồi xin đi xuất gia, rồi xuất gia ngồi thiền này, không phải đơn giản thiền. Thế khi ngồi thiền nó ngồi không được, cứ thấy giết một người đó họ đã ôi đừng giết tôi, đừng chặt tay tôi, đừng chặt đầu tôi, cứ nghe vậy đó, có tiếng ám ảnh. Ngài ngồi tưởng trả lời đòi tay này, đòi đầu, không ngồi được. Rồi ba thân thân con không ngồi, không chánh niệm được, này không theo dõi niệm xứ được. Đức Phật thấy dạy nhà ngươi bây giờ đây nhà ngươi có giết ai, con không giết nữa. Thấy bây giờ đấy, tại sao nhà ngươi phải nghĩ chuyện qua, như là bây giờ sống bây giờ đấy là bây giờ hơi thở vô sống, hơi thở ra xong rồi đi, xong như ngồi, xong như đi đâm học, xong không quên bây giờ tập theo tôi bây giờ giác ngộ. Thấy tam trước này, thế vô thừa tướng khổ nào đó vô ngại giác ngộ thành A-la-hán
Khi thấy một câu chuyện rồi đó. Rồi giết 99 người, 909 người thành họ là hán vậy. Này. Rồi là hán cái đó nhập niết bàn. Kiếp cái đó hết tôi thở nhập niết bàn. 999 người đó giết người ta đó. Trong kiếp đó đó kìa, cái quả trả không kịp, phải cách một kiếp mới trả. Rồi kiếp kế rồi nhập niết bàn rồi. Kiếp kế nhập bàn. Vì vậy Đức Phật nói con não này mà giết mẹ, Đức Phật không độ được. Vì giết mẹ sao? Kiếp kế này đó này tức trọng nghiệp, giết cha, giết mẹ, giết vị là giết ma Phật chia ra tại gia. Kiếp kế là phải đi buông đạo đạo với cha và mẹ trong đó, không nói là giết người khác. Như vậy cái đó là tất trọng nghiệp. Còn thuộc về bất thiện, còn thiện theo dõi bây giờ đất nước là do theo dõi gió, đất nước thì gió gì được hết rồi, thân thọ tập pháp được hết rồi, thấy có thân có não giác ngộ điểm này. Vậy ô não nó đâu có chính mấy a tăng kỳ đâu có đâu, nhưng mà hồi kiếp trước mình đâu có biết được, không sát sanh vì thầy không sát sanh không trầm không căn nó tốt như vậy đó. Người Đức Phật thấy cái căn rất là tốt, Đức Phật mới tội vậy nè. Rồi làm ác trong kiếp đó, giác ngộ trong kiếp đó. Vậy rồi kiếp kế là niết bàn rồi. Đây làm ác trong kiếp này không phải giết trên 190 người đắc quả là một trường hợp thế nhì. Đại tế có Đức Phật đại nhất thần thông một kiền liền, có thần thông kém Đức Phật rồi, đi tu một cái xá lợi Phật trí tuệ một cái liên thần thông nè. Sau khi ngài thành bậc đại nhất về thần thông, có thần thông biên hóa rồi, bây giờ nghiệp tới câu chuyện đó thấy tốt sao mà thế khi là nhập niết bàn tìm đại giết rồi. Ngài một kiền liên rất là giỏi. Rồi các ngoại đạo thấy đạo Phật thành hành. Hồi khi Đức Phật còn tại thế có nhiều đạo lắm, rồi tranh đấu với Đức Phật mà không thành công. Rồi một quyền liên nó dùng thần thông, các vị đạo hồng là thần thông, thì trong đó mới mướn tương cướp làm sao giết một quyền liên được. Mà đằng mà các đạo khác nó có danh tiếng khác, vì một quyền liên dùng thần thông, thì trong lúc đó mới tìm cách giết một quyền liên. Theo lịch sử đó, Ngài hạ trong cốc của Ngài đó, tương cướp nó bao chung quanh này, rồi Ngài đi thì Ngài thần thông ra theo cửa Ngài đi ra rồi thần thông mà, rồi làm gì theo nói mái nhà 2 lần bao vây không bắt được. Lần thứ 3 đó mới ở giữa đường trong rừng, một con điện đi giữa rừng nó phục kích đứng lên cả mấy trăm người, một thiền điện đi đâu. Ngài mới quán lại một lần 2 lần rồi, nếu người tìm giết ta lý do làm sao, mới dự liệu sao thấy liền. Hồi kiếp trước Ngài giết mẹ, Ngài giết mẹ của Ngài, mà hồi nào tới giờ đã một lỗi là một lần giết mẹ rồi, giết cha giết mẹ đó nè.
đánh cha đánh mẹ. Rồi sau đó Ngài bị tội, đi 4 đợt ác đạo luân hồi, nhưng trong cuộc luân hồi đó cứ tu tập không bỏ. Rồi cái nghiệp bị đánh bị đập, rồi kiếp nào cũng tu cái tu đó riêng, cái nghiệp cũ riêng, trả nghiệp cũ, nghiệp mới Ngài tạo, tu như này. Biết bao nhiêu gặp Phật như chúng ta, biết bao nhiêu nghiệp chúng sanh, người tốt cũng vậy, người tốt thôi, tại sao người đó bị nghiệp như vậy, do nghiệp quá khứ đó, thì trường hợp đó một chuyện liền giác ngộ. Rồi tại sao người ta giết rồi vô não, Ngài giết người ta mà Ngài giác ngộ, đó khác nhau cái đó. Đâu có thấy túc mạng minh là cái kiếp trước mình đâu có thấy. Thế Đức Phật, đại tự của Đức Phật mày biết cái đó được. Đó là trường hợp cái câu hỏi của hành giả đó về vấn đề ba la Phật. Như vậy nếu quý hành tứ niệm xứ, quả báo của tứ niệm xứ đó, 2 hành tứ niệm xứ 7 năm, người đó sẽ đạt được 2 quả ứng cúng và bất lại. Ứng cúng là A-la-hán đó, bất lại không trở lại làm người nữa, trong cõi trời thành thiên đi luôn. Nếu hành tứ niệm xứ như vì hành như vậy đó, mà tích cực không dễ vui, khóa thiền tích cực hết khóa thiền này quên này rồi các vị đồng tích cực 7 năm, 7 năm tích cực thì giống như xin lỗi thời học bác sĩ học 7 năm, học ngày học đêm, thi rồi đi tập sự trong nhà thương, học 5 năm tập sự 2 năm, ví dụ vậy đó, ra bác sĩ. Thì một người đó không nói kiếp trước tu, kiếp này nè, nếu cái gì gặp tứ niệm xứ này, mất gì tập 2 quả đó, ứng cúng qua bất lại sẽ có. Mà những gì mà có tu ở kiếp trước đó, không phải 7 năm, 6 năm, 5 năm, 4 năm, 3 năm, 2 năm, 1 năm. Và nếu ăn mực nhiều nữa, xuống 7 tháng, rồi xuống là 6 tháng, 5 tháng, 4 tháng, 3 tháng, 2 tháng, 1 tháng, xuống 2 tuần lễ, xuống 1 tuần lễ, xuống gặp Đức Phật giác ngộ, liền lập tức Ngài xá lợi Phật, nghe một câu thôi, còn Ngài A Tỳ Chí đã giác ngộ một cái liền, đó là tứ niệm xứ. Không nói về lịch sử trong kiếp trước, trong kiếp này bắt đầu nghĩa là cố gắng tập 7 năm là thành mà đâu có là kiếp trước đâu. Nhưng mà nói hồi nãy đó, một vị muốn thành chánh đẳng chánh giác là phải 20 cả thân cây, 100.000 kiếp đó là như vậy. Đó là Đức Phật thuộc về trí huệ. Còn Đức Phật thuộc về đức tin phải 40 cả thân cây, Đức Phật vô tinh tấn 80 cả thân cây, 100 kiếp tăng như vậy. Như vậy câu hỏi của hành giả là vậy nha. Vậy tại sao Anguillama lại có tâm sát hại 919 người, đã lấy ngón tay cho đến khi gặp Phật mới ngừng làm việc ác, hay như có nhiều trường hợp làm nhiều ác việc ác, sau đó giác ngộ đắc quả là hán.
Một điều nữa, có những vị trước khi đã qua là Hán có nhiều kiếp bị đọa đài đau khổ trong ba ác đạo, rồi sinh lên làm nơi tu hành đắc Ba Lan. Ngài một kiền liên nào đi trước đó có bị đánh đập vậy này có lần Ngài đánh đập cha mẹ là như vậy. Rồi hai thậm chí tại sao nhiều thiện nghiệp như vậy? Dĩ nhiên năng lực của thiện nghiệp chiếm ưu thế, sao vẫn bị trầm luân khổ sở sau đó. Thiện nghiệp chiếm ưu thế thiện nghiệp như các đồng nghiệp đắc quả đạt thiền nhưng chưa đắc quả này đạt thiền là như vậy cái nghiệp chi phối này người phàm nghiệp chi phối đạt thiền thì tên là cả đây với trí nhân bậc thánh nhân trí tuệ chi phối trí tuệ chi phối từ bậc tu độc hoàng trí tuệ chi phối. Thay vì sinh tử đắc quả tu độc hoàng rồi trí tuệ chi phối, con sinh có 7 lần nữa rồi đi đây trí tuệ chi phối là như vậy, vân vân. Thì câu giải thích tóm tắt là như vậy. Rồi câu tiếp, câu 9. Con kính đảnh lễ thiền sư, con muốn hỏi là lúc hành thiền theo phương pháp của Ngài Mahasi hay duy trì chánh niệm trong hoạt động sống hàng ngày, con phát hiện nhiều ý bất thiện trong con. Có lúc con dừng quan sát chúng và vượt qua, có lúc yên nghĩ bất thiện mạnh thì dẫn con nổi sân và nói lời sân, con không kèm được và thấy hối hận sau đó. Cũng có lúc những ý bất thiện nó xuất hiện mà con không kèm được, cứ liên tục nghĩ bậy, con giận nên thác vào mặt mình để nó dừng lại. Thưa cho con hỏi, liệu con có lạnh vạ từ những ý nghĩ bất thiện này không? Hay là con đang tạo vạ cho những điều xấu con làm trong quá khứ, nên những ý bất thiện chúng xuất hiện trong đầu con phải làm sao? Đây là câu hỏi đó. Như thấy hành của phương pháp của Ngài Mahasi và cảm thấy được có lúc cảm thấy cái chánh niệm hoạt động trong đời sống hàng ngày, phát hiện nhiều ý bất thiện trong con này, tâm về phát hiện được có ý nghĩ bất thiện trong con, có lúc con dừng quan sát chúng và vượt qua. Như quan sát chúng đã vượt qua được rồi. Giải thích, có lúc ý nghĩ bất thiện mạnh thì dẫn con nổi sân và nói lời sân. Lúc khi bất thiện nó mạnh quá, không đè nén được, nổi sân. Thì con không kèm được và thấy nổi sân sau đó. Cũng có lúc những ý bất thiện nó xuất hiện mà con không kèm được, cứ liên tục như vậy, con giận nên tát vào mặt
mình để nó dừng lại. Hay có gì có không? Cái giận thì nhân quánh mình á, quánh về mặt mình một tay. Thay vì quánh người khác, khóc ở người khác, quánh vào mặt mình một tay. Có người nói như vậy, hai người cãi nhau, không đánh người kia được, cái đi cái tắt tập bẻ hết giận đi mua lại, hết giận đi mua lại. Có một cô đã nói về sự vậy, giận tập hết rồi đi mua lại này vậy, không dám đánh chồng, tập thì đập tách rồi xé bằng cái áo. Rồi có hành giả này nè, căng dần quá nên tác vào mặt mình để nói dừng lại, tác mà dừng lại thì chắc lại đau rồi, bài học thôi dừng lại đau rồi. Giận quá không cho giận bắn nó một tay, cái việc ta là mình đã lại thôi, chắc cái đại bài học không đánh nữa, đau quá rồi. Rồi như vậy để cho con hỏi, liệu con có quả từ những ý nghĩ bất thiện này không đó? Quả đánh đó, quả đánh mặt mình đó, quả trả liền đó. Đó, dặn cho mình đánh mặt đó, đánh mình đó cho nên là tham sân si để giúp mình đó, nói vậy. Như vậy Đức Phật trong kinh Pháp Cú xét nó sanh từ sắc hàng lại sắc, cái sân nó sanh từ tâm này rồi nó đánh lại tâm, nó giết lại tâm. Nó như thầy trong kinh Pháp Cú được Đức Phật dạy xét này, sắc sanh xét, xét hàng lại sắc vậy này, tâm nó sanh sân, sân nó đánh nó trở lại vậy này. Hay là con đang trao qua những điều xấu, con làm trong quá khứ nên những ý bất thiện chúng xuất hiện trong đầu con. Trong quá khứ mình không làm gì, chỉ bây giờ thôi, bây giờ này. Vì thế vô não nếu mà nghĩ trong bao nhiêu ngày tháng trước Ngài không giác ngộ, giết 999 người đâu có đơn giản đâu. Sao giết vậy đó, chỉ bỏ quá khứ thôi, bao giờ bây giờ giác ngộ hay lấy gương bộ não rồi thôi. Trong bài này nè, tập như vậy mình mới tập diệt tham sân si luôn trong lúc bây giờ quá khứ không làm gì được, hay mấy trời biết bao nhiêu rồi bây giờ mình trừ, bây giờ trừ hết thôi. Ngài tôi còn thật là đệ tử của Ngài mà gì, một niệm giết được một sự chết, quan đại chết, niệm nhớ mất một cái quan rồi, niệm nhớ mất hai quan, niệm nhớ mất ba quan, niệm nhớ mất một quan. Như thế còn nếu 21 ngày 24 tiếng đồng hồ rồi mình cứ nhớ với cái quên 24 đồng hồ mình đâu có quên, giống như vậy. Rồi câu hỏi số 10 trong chúng ta đang ngồi. Con có 2 câu hỏi xin được Ngài từ bi cho dạy. Câu 1,
Con có thực hành thiền và theo dõi hơi thở ra vào nơi đầu mỗi ngày 1 tiếng, được khoảng 2 năm. Con là cư sĩ tại gia, hiện còn vướng bận rất nhiều trách nhiệm với gia đình, con cái, phải làm việc để có thu nhập. Công việc của con không phạm vào các nghề nghiệp mà Đức Phật có nhắc đến là tạ mạng. Con có thu nhập tốt, công việc thuận lợi, nhẹ nhàng. Con không muốn làm thêm vì không muốn quá bận rộn, không có thời gian thực hành pháp. Nhưng dạo gần đây, mỗi khi làm việc, con hay xuất hiện cảm giác chán ngán, không muốn làm. Thậm chí có khi còn thấy mắc ói. Một mặt con biết mình vẫn cần công việc để trang trải cuộc sống, một mặt con thấy không muốn làm việc gì cả, vì thấy công việc cứ vô nghĩa. Con cố gắng khi nhận sự chán nản, cảm giác mắc ói, vân vân. Khi nó xuất hiện, có khi nó biến mất, có khi nó tăng lên dữ dội, khiến con bỏ ngang việc đang làm và thư giãn. Tình trạng này cứ lặp đi lặp lại liên tục, khiến con loay quay một ngày chưa dần. Nếu mà thiền vì sự thật như vậy, quý vị có hành thiền phương pháp một ngày quý tập được 1 tiếng và khoảng 2 năm này đây, một ngày 1 tiếng được khoảng 2 năm là cư sĩ. Như vậy một ngày 1 tiếng cũng còn ít, vì phải tập hơn một ngày 1 tiếng. Một ngày 1 tiếng không đủ sức. Như vậy quý mới gặp trường hợp vậy, quý phải tập thêm thôi. Tập thêm như thế nào? Thêm tinh tấn, thêm tinh tấn và chánh niệm. Tinh tấn trong cuộc đời sống của mình hướng tâm. Nếu quý vị bớt làm việc bớt rồi, thì quý vị đem thiền vào áp dụng trong đời sống, cố gắng trả lời với sống bây giờ, sống trong hành động, đi đừng động người, vì phải tinh tấn, cố gắng hướng tâm đâu về vị thần, biết đi, biết đứng, biết nằm, biết ngồi. Nó đã tinh tấn, hướng tâm trở về với bốn phải nghe và chánh niệm. Cứ như vậy, chánh niệm. 1-2 tiếng họ không đủ, và 1-2 hay thêm nhiều. Giờ làm việc gì mình cũng niệm được, chỉ muốn làm việc gì đó, thế thì đem chánh niệm vào trong việc làm. Nếu gì đi làm với đi, thì trong đi nó cũng có chánh niệm. Việc nào đang đứng thì đứng, làm việc tại cái chánh niệm. Ý nói là tâm mình luôn luôn ở trong hiện tại với công việc mình đang làm nó. Như vậy thì vẫn có chánh niệm. Đi thiền, ngồi thiền, làm việc thiền, hay như vậy không bỏ. Hay quý sẽ tiến bộ thêm. Ngoài 1 tiếng, 2 tiếng hàng ngày đó, quý tiếp thêm trong công ăn việc làm hàng ngày, quý niệm tiếp. Câu thứ hai là con đã từng có gia đình và hiện đã ly dị. Con tự phát nguyện giữ ngũ giới, trong đó giới không tà dâm, thì con muốn phát nguyện thành không hành dâm.
về thân có thể giữ được giới này, nhưng về tâm, về ý thì thỉnh thoảng ý nghĩ thèm muốn quan hệ nam nữ vẫn khởi lên dữ dội và khiến con cảm thấy bức bối, chồn rộn không yên. Con cố gắng ghi nhận ham muốn khởi lên, thân nóng lên, tim đập, loạn xạ, thần giới của cơ thể, bức rứt khó chịu, vân vân. Có khi con vượt qua được tất cả những cảm giác đó và sự ham muốn biến mất, nhưng đa phần là con không vượt qua được tâm bất tạo, tưởng tượng và thúc giục phải tìm cách thỏa mãn ham muốn đó. Có khi con không chịu nổi, phải tự mình tìm cách thỏa mãn ham muốn đó. Khi thỏa mãn xong thì tâm con xuất hiện sự hối hận, tột độ và thấy xấu hổ nữa. Con tự hỏi, đó chỉ là đơn giản là cảm giác, nhưng sao mình không thể vượt qua nó được? Ham muốn này xuất hiện khoảng 1 tháng 1 lần. Có khi con ghi nhận kịp và vượt qua, có khi con mong Ngài từ bi thương nhận. Thì thấy tập thêm định thôi, giới thì không có phạm giới, chi giới không đủ phạm định, cái tâm mà chưa ngăn ngừa được, vì cõi này là cõi dục giới này, nó liên quan đời sống qua mắt thấy tai nghe với sức khỏe của con người. Nếu mà giới đó không phạm giới nhưng mà phạm định là tâm á, cố gắng định ghi nhận thôi, ghi nhận thêm. Rồi đổi vai nghi, đổi vai nghi đứng, nằm, ngồi, đối chuyện, nó là hành giả chỉ thêm định tâm trong hiện tại. Đấy. Hiện tại bây giờ phải đổi vai nghi, đi đứng nằm ngồi, chạy theo. Đấy. Như vậy là không gặp phạm giới, chỉ là tâm thiếu đậm định. Thì cái gì tăng thêm, cứ tăng thêm, một ngày nào nó thành công thôi. Cứ tập như vậy. Phật đó là câu hỏi cái câu hỏi thứ 11. Chúng con hoan hỷ khi thấy Ngài huân khỏe và cảm ơn Ngài đã bỏ thời gian quý báu hướng dẫn chúng con hành thiền. Chúng con học hỏi được nhiều từ những câu trả lời của Ngài. Phần trước Ngài trả lời câu hỏi vô vị sa di bệnh phổi, bị cơn đau hành hạ khi hành thiền. Ngài khuyên sa di nên tiếp tục với thiền minh sát, không nên trôi qua thiền định để tránh cái đau. Xin Ngài giải thích thêm lời khuyên này cho trường hợp sa di này thôi, hay là cho bất cứ ai đau hành hạ. Con thiền mỗi sáng ngoại trời. Cái này không phải sa di đâu, ta khuyên hết hành giả. Nếu hành giả ta thiền minh sát, thiền tuệ, cố gắng thiền tuệ hay thiền định, sự thật là giống như tạm thời thôi, tạm thời giống như đá đè cỏ thôi. Còn thiền minh sát nhỏ tầng gốc rễ của cỏ, đó là thiền minh sát. Hầu hết như vậy. Thiền định lúc nào cũng có hết, nhưng thiền minh sát chỉ Đức Phật thôi. Thầy học cho Đức Phật trong lúc này. Thiền định thì thời đại nào cũng có hết, nhất là thời đại y khoa bây giờ nó rất là văn minh. Như đau gì bác đạo đau thì cho dùng thuốc hết đau nó làm cho mình không đau tới chết luôn. Như vậy không phải là tốt lắm. Tốt 50% cho thân thôi, tâm không có tốt. Như vậy Đức Phật dạy về tâm, cái thân này Đức Phật dạy rồi, nó cái khổ lạc thôi, thọ khổ thọ lạc là thân. Nhưng mà nếu thân đạo
tâm mình đau là hai cái đau hết rồi. Đau thân đau và thân của mình đau theo tâm. Thế Đức Phật dạy 3 thọ thôi. Khổ lạc, thân là khổ lạc ai trong hành tinh này, nhưng mà tâm làm sao không thương không ghét cái khổ lạc. Như vậy mà thầy nói là vô ký, tập vô ký hay là trung ký trung lập là không thương không ghét nó là nó thôi. Cảm giác là cảm giác. Thế khoa học là thay vì dùng chánh niệm nó cho thuốc tê thuốc mê như vậy nó không đau đâu. Thì nếu mình niệm Phật Phật nhớ Phật thì nhớ Phật, cái đau không có đau thì mình nhớ Phật, nhưng mà không giải quyết vấn đề này. Vì vậy Đức Phật mà cho mình niệm pháp đó, quy pháp quy tắc. Ngài đã Phật rồi, mình niệm Phật, mình tin tưởng đức tin rồi, nhưng mà chưa tin tưởng cái nghiệp. Ngài nghiệp thấu là tu trở thành một vị Phật. Như vậy mình có cái nghiệp tâm tin tưởng Ngài rồi, nhưng cái hành động của mình mà có được như Ngài không? Bớt tham sân si không? Thành ra cho đó là mình đang học cho Đức Phật. Cứ chịu đựng. Nếu mà nghiệp mình làm gì mình phải chịu đựng đó thôi. Một là chấp nhận hậu quả, đó là Đức Phật dạy. Thì thiền định quy tập trước, nhưng mà khi rồi ra thiền quán là đó là Đức Phật dạy. Quy Phật, quy Pháp, quy Tăng. Nếu mình không quy Pháp, quy Tăng rồi chỉ quy Phật cho xong. Đức Phật Ngài thấy Pháp, Ngài mới giác ngộ. Rồi Đức Phật dạy Pháp, Ngài đi con đường đó giác ngộ. Mà mình không đi con đường đó, tin tưởng Ngài mình không đi, mình tới không tới đâu. Ngài tới đi, Ngài tới, Ngài mới chạy được cho nó đi. Và nếu mình tin tưởng nghiệp mình đi, thân khẩu ý đó, đức tin rồi đi thì tới như Ngài. Cái đó là quy pháp đó. Này. Câu hỏi tiếp là xin Ngài giải thích lời khuyên này cho trường hợp sai gì này hay cho cả quý vị bày tỏ. Hầu hết thiền quán như vậy mình là niệm thôi, là niệm Phật, đó là niệm Pháp, đó là thọ thôi. Đau là thọ. Nó một cảm giác một vẫn thôi, là thọ vẫn tưởng không có tưởng là mình có cảm giác cho đó. Mình là cái chấp đừng đụng là giật tôi, là giật chân tôi, đạo rồi đó, quy chân là của tôi, còn cảm giác là cảm giác thôi. Mới từ vận. Đấy là chung học Phật, học vậy đó. Thiền quán mình học cho được Phật. Rồi con xin giải thích thêm lời khuyên cho trường sai gì là như vậy đó. Con thiền mỗi sáng, ngoài trời khi con có buổi họp, bắt đầu 30 phút đi thiền hành, sau đó ngồi 1 tiếng như Ngài đã hướng dẫn trong khóa thiền. Khi đi kinh hành, con bắt đầu niệm thầm các thân đang đứng, con cảm nhận mềm cứng của sàn nhà, sự nhẹ của chân khi dở lên, khi suy nghĩ sinh lên, con ghi nhận rồi trở về với cảm giác ở bước chân. Khi ngồi, con bắt đầu làm tâm yên xuống bằng cách ghi nhận mọi hơi thở từ lúc đầu chân giữa và đoạn cuối và với khoảng ngần giữa hơi thở vào và thở ra. Khi có tiếng
Khi có tiếng động, suy nghĩ hay cảm giác thở sân lên, con ghi nhận. Khi tâm miên man suy nghĩ, con hãy biết và đem tâm về hơi thở, về với hiện tại. Đôi khi con thức dậy buổi sáng với tâm bồn chồn, băn khoăn, con cố gắng trở về với hiện tại và ghi nhận thân, cảm giác hay bất cứ đề mục nào sanh khởi ngay lúc đó. Con không biết làm như vậy là con đang trốn tránh cảm giác bồn chồn hay là thực sự có chánh niệm khi tâm đi từ đối tượng này qua đối tượng khác. Được, không có trở ngại gì đấy. Được phải ghi nhận như vậy được. Xin Ngài cho con lời khuyên để tiếp tục bước trên con đường hành thiền. Như là giải thích trong câu hỏi này là được, tiếp tục như vậy được. Nếu mà mình không vượt qua được thì trở lại niệm hơi thở, đối tượng đầu tiên. Đối tượng đầu tiên niệm bao nhiêu cũng không có lạc thiền hết rồi. Trường hợp nó không vượt qua những cái bồn chồn băn khoăn. Trước khi trả lời đang ngồi động, thả vô thả ra ngồi động, phong xẹp ngồi động, đứng thì động, hoặc thấy nghe ngồi động được hết. Tất cả niệm trong 4 niệm, quý vị niệm đổi qua đổi lại được. Đó là niệm xứ rồi. Niệm xứ đều được hết. Phật anh chúc Ngài luôn sức khỏe, thân tâm an lạc. Đây là câu hỏi. Cái đó là câu hỏi thứ hết rồi. Hết rồi. Này. Con xin nhắc trong mỗi ngày là kết lúc của con là không phải không được rõ trong 3 câu đầu. 3 câu đầu. Con có mấy? Không có rõ. Quý Ngài không có được cái câu số 1, số 2, số 3. Xin lặp lại câu hỏi. Xin Ngài giải đáp giúp con một số vướng mắc trong thực hành thiền hạ. Câu hỏi số 1. Sau khi kết thúc thời khóa ngồi hay đi thiền thì trên đỉnh đầu con vẫn tồn tại một khối di chuyển, lúc thì lên, lúc thì giữa đỉnh đầu, lúc thì nâng lên hạ xuống theo chiều thẳng đứng, lúc nặng và nó cứ bồng bềnh dập dềnh như vậy suốt ngày. Con hiểu rằng đây là phong đài, hiểu được đó là phong đài, nhưng sao hiện tượng này nó nổi bật trên đỉnh đầu và kéo dài tháng này sang tháng khác. Con đang phát triển cân bằng yếu tố gì phải không à? Cái này là hành giả hành thiền mới có cảm giác như vậy. Đây là do chánh niệm theo được đặc tính của gió nhiều. Vì gió đó là đối tượng đầu tiên, cũng như chú tâm theo dõi hơi thở vô thở ra và hoặc phòng xẹp theo dõi gió rồi. Như vậy gió nó có 6 loại gió. Một, gió đi lên, nắp cục mà ho, gió đi lên. Gió đi xuống, đại tiện, tiểu tiện, đó là gió bình thường. Gió ở trong bao tử, gió ở trong ruột, gió ở ngoài bao tử, gió ở ngoài ruột. 4 cái gió rồi.
Rồi gió đi khắp hết toàn thân. Gió thứ năm, gió thứ sáu, gió hơi thở vô hơi thở ra. Khi mà hành giả cảm giác được gió, hầu hết gió đặt trên nơi nhẹ. Thế khi là cái nhà bản chất đặt trên nhẹ là nó lên thôi. Vì gió nó lên, nó hoạt động lên xuống này. Nhưng việc cảm thấy nó chuyển động, mà căng cái đồng rung mà một cái chuyện trên đền đạo. Đó là đặc tính của gió. Vì quý vị lấy gió là đối tượng đầu tiên. Rồi cái tập. Rồi bây giờ hồi trước quý không thiền quý đâu có vậy. Quý đâu có cảm giác vậy. Vì trong đó cái từ suy nghĩ, biết là bao suy nghĩ giải quyết vấn đề suy nghĩ tưởng thôi. Đời xong mà giải thích nè. Khi mà quý thiền đó, không suy nghĩ, thì không suy nghĩ vì mới cảm giác được đặc tính của gió với lửa. Nhưng bây giờ khi mà quý vị nấu đời sống mình nấu cơm, nấu gì ở dưới cũng nóng, vẫn nóng, nhưng nó phát khói ra trên cái nắp gần ở dưới dần nóng, nó hoạt động dần nóng, nhưng mà cái sức mạnh á, lửa thì nó lên thôi, nóng đưa lên sôi bọt cũng đưa lên, gió lửa giống nhau, gió lửa là nhẹ như đưa lên ở dưới dần nóng như thường, nhưng mà cái thấy rõ là trên đó nó sôi sôi thấy rõ trên mặt sôi đó là đặc tính của gió. Này bọt bẻ nên bọt cho chuyển động như thấy viên nóng quá, nó sôi bạc đầu trên mà dưới nóng vẫn nóng mà nó hoạt động lên. Đây là cái cảm giác như vậy thôi. Đấy là thiền. Bây giờ tại sao nhân vậy theo cái dấu vậy, biết cái tâm trả lại xuống, hướng tâm trả xuống thôi. Thế là hướng tâm trả xuống vậy, thêm động. Nếu vì đi động, đứng động quy động, như vậy quy đi động, đứng động, bắt đầu cái biết trả lại xuống. Này, trả lại xuống, quy động là đất rồi. Động là đất. Này, cũng như là hạ cái sôi, nó dẫn dựa cái ấm nó kéo, dẫn mà không thấy mình ở trên, không thấy sôi, dẫn lửa thấy kéo, mà cho nó điều hòa trở lại. Ngồi động, đi động, vì thế mà là đi động đứng động trong cuộc đời. Tại sao có như vậy? Thấy quý tập nó cảm giác như vậy là đúng rồi. Vì sinh bảo mạnh thì mạnh lên nhẹ. Các vị mấy dùng chân niệm thôi, đi động đứng động, đi động đứng động, đi cộng động động. Thầy lấy cái tâm động đó là cho đều hòa cái đất, động đất cứng mềm, rồi biết trơn bắt đầu nó thăng bằng thôi, nó dẫn vào làm việc, nhưng tâm hai biết chia xuống dưới mới gọi là đi động đứng động, đi động đứng động vân, tức là sẽ tăng thêm. Như vậy tăng thêm là đi động đứng động thôi. Cái còn sau một này quý không thấy nó hoạt động mà nó tràn, không sai là đúng thôi, nhưng phải cho nó thăng bằng là như vậy. Câu số 2, khi ngồi thiền phần thân với con ngồi vững không nhúc nhích, nhưng phần thân trên với định đạo phập phồng bồng bềnh và cái tâm chạy theo cảm giác. Trong thân thì nửa thân trên nó đạo cử, lúc nó dừng đứng căng như không khí bồn vào bóng kinh khí cầu. Thì sự thật như vậy, cái gió là như vậy. Nên vì không cần đi cái balloon á, vì cái ngồi balloon nó đốt qua thôi. Hồi xưa đi Úc thực tế
mời cho đi. Chừng 6-7 người ngồi. Tôi tới giờ đó, sáng sớm, chưa có bắt đầu sáng sớm, mặt trời cho bọc. Này, nó có bên luôn của nó vàng, chừng nửa tiếng làm xong. Nó đốt ca thấy, nó nào có ca có lửa có gió, đưa cái bên luôn lên, đưa cái dù lên, rồi từ nó điều khiển. Nó mạnh, nó đưa con này lên, nó điều khiển hay lắm, chính điều khiển gió cho đỡ thôi. Cái bình ga nó mở ít mà nhiều, mở ít à, thì cái blue nó mạnh, nó đi mạnh, mở mạnh thì đi mạnh, vậy đó. Nó điều khiển hay lắm, đó con này làm mà, con này làm gì thấy như vậy trên đó, gió lửa hoạt động như vậy đó, đó con này làm mà. Như vậy quý vị hiểu là như vậy bền bồng, tâm trạng cảm giác trong thân trào cờ như thế nào, như không khí bơm vào ống kinh khí cầu như vậy. Gió lửa đó lúc nó nghiêng bên kia, lúc nó nghiêng ngã này, lúc nó trùng xuống, khi tâm đặt vào những chỗ căng thì nó giãn ra. Căng là gió rồi căng giãn là gió rồi đó. Khi tác ý ngồi thẳng ngay ngắn thì thân nó từ từ điều chỉnh lại với thầy chút thời. Thế là tác ý đó, dùng tác ý tâm. Khi ngồi thẳng đang ngồi đó, ngồi thẳng động rồi, ngồi động ngay ngắn thì thân nó từ từ điều chỉnh lại người. Không phải thân điều chỉnh tự nhiên danh pháp sắc pháp này mà, chỉ điều chỉnh tâm chút thôi. Tác ý muốn ngồi thẳng chút rồi thấy khác đều. Khi mà ngồi thẳng là thân, ngồi thẳng nó thân cảm giác từ đầu xuống dưới chân, xuống dưới bàn tọa, nó ngồi đó từ đầu xuống bàn tọa, nó ngồi động. Những lời đó cô các vị thiền sư hết, cô ngài Ma Si không xếp ngồi động, không xếp ngồi động, luôn luôn đều hòa không có bỏ. Khi hành giả tiến bộ từ kia rồi, cái lý là vậy sự kinh nghiệm, nhưng mà cái lý nói phòng xếp ngồi động là cái lý, nhưng mà khi kinh nghiệm vừa phòng xếp vừa đang ngồi động, kinh nghiệm mà cảm giác chuyển động thẳng, chuyển động thẳng, động cứ cảm giác chuyển động ngồi động là như vậy, nó thăng bằng đều. Chú ý hành giả chế độ dùng các cái trong khác hẳn. Xin Ngài chỉ dạy cho con làm sao để thân trên con yên được. Thế có nhiều cái dùng tác cái cho là yên rồi về đây đấy, dùng theo cái này. Khi ta cái yên ngồi thẳng ngay ngắn thì thân nó từ từ điều chỉnh lại vậy thôi. Chính là bài học có, nhưng mà khi quên lâu mà là người quên, khi người ta trúng chút tự nhiên trúng như vậy mình mới vâng mình phải tự hành tự phải tác ý luôn biết tác ý là nghiệp rồi nó sửa. Đây tác ý là nghiệp rồi đó. Rồi cũng có đôi khi toàn thân con nó yên và người lăn toàn thân là yên, người lăn thuộc về tâm, người yên không khổ không lạc, thầy lăn cái trạng thái cái tâm xả rồi, nhưng mà cái thân này chỉ khổ lạc thôi, tâm xả. Người lần cảm thấy tâm đó không buồn không lo, không căng thẳng không trầm cảm, mà đi trạng thái lăn được. Thầy Đức Phật nói 3 cái khổ lạc là thân thôi, dễ chịu khó chịu là thân. Tâm phải tập cho xả này nữa, không thương không ghét này, không thương cái ghét, khổ không ghét nó, lạc không thương nó, mà không thương không ghét nó, tâm mình thăng bằng rồi.
còn thương ghét đó bị điều làm sao thân mà thân này có quả hồi kiếp trước á, cái quả vô nhân đó rồi cái kiếp mình đã làm rồi còn sót nó đưa tới đây đấy. Khổ rồi trước mà làm việc bất thiện mà còn chưa sót còn lạc thiện, nó đưa cho mình ít đau nhất thân này. Thấy cái ba cái đó thôi. Mời Thiền chỉ thấy thân là khổ bạc lạc thôi, nhưng thân thức ý thức này thì ý thức mà là cảm giác lần lần là khác rồi. Một cái cảm giác lần lần là ý thức rồi, không phải thân thức. Tâm tâm cảm thức lần lần như là không buồn không lo, không khổ không lạc. Hay cái việc theo dõi ghi nhận như vậy cũng có đôi khi toàn thân con nó yên và người lân lân thân mở đi. Như vậy cái thân yên á, tâm lân thay mở rồi, giống như không có thân vậy đó, không có khổ lạc, không khổ lạc là xả rồi, không chết mất khổ lạc xả rồi. Miệng như mất đi, không có miệng, thì miệng là tục tế thôi, nó cảm giác hết từ đầu tới chân. Nếu mà khổ lạc không dính mắt thì tâm mất rồi, mất tay mất chân rồi, mất miệng mất hết rồi, thì mới là chân đế. Thì chân đế lăn lăn nhẹ là gió rồi, lăn lăn đó là chân đế. Nhưng phần lớn thời gian là không yên như trên ai sự thật. Phần lớn không yên thì phần gian mình sống với tục đế chấp nhận thôi, là chân đế như vậy đó. Thì chấp nhận đây vậy. Tại sống phải giải quyết, tại sống cái mạng sống của mình á, phải giải quyết mỗi ngày như thế nào, phải ăn phải uống, trả nợ cũ, nuôi cha mẹ, qua này mới lo con cháu đi học, này bỏ hố sâu, phải ăn uống này vân vân, nhà cửa vân vân, giải quyết phải chấp nhận. Câu số 3, có những thời gian con gặp cơn đau khủng khiếp, đau như sinh con lần nữa. Cơn đau nó lan tỏa từ chân dần dần ra khắp người, lên đến cao trào là toàn thân và mặt có rút rúm đó lại hơi thở gấp liên hồi. Lúc đó con thấy người như bình không khí chứa các khối to nhỏ đang lơ lửng chuyển động không ngừng, và các khối đó làm cho đau. Cơn đau quá nên đừng trồng lên xuống. Mắt tự mở ra nhắm lại, miệng ngậm chặt. Đây là căng thẳng rồi đó, cố gắng chịu đựng rồi là làm thật. Có tiếng kêu trong hồng, con dễ vô dựa lưng vào tường, vài giây trở lại ngồi thẳng quan sát tiếp. Cơn đau dịu dần rồi hết. Đôi khi đau rồi cố gắng căng thẳng, phải cố gắng tìm cách thư giãn thôi, cũng như ngồi dựa này kia đó, nhưng không phải là dễ vui. Biết là ngồi dựa rồi vẫn theo đối tượng. Con cảm giác như mình đi qua dòng bão, đến Ngài chỉ cho con làm sao giữ vững được hoài nghi cái đau như vậy à. Nhất là đau như vậy thì phải thư giãn thôi, không muốn cái gì hết à. Muốn là tham, không có muốn gì hết á, chỉ ghi nhận có cái gì biết vậy đó. Rồi căng thẳng quá là mình sân á, hay làm nhất là chân niệm này, ghi nhận niệm này đó.
xin nhận rằng là nhưng lúc nhận ra con tưởng quang lại với thật thà. Câu số 4, câu số 4, con cũng thấy đây số 4. Ok, đây số 3. Đây như vậy đó, đây số 1, đây số 3 là như vậy. Quý vị chỉ đều chỉnh thêm, cũng như quý cảm giác trên đạo nhiều, không quên quý đi tình hành, đi cho nhanh, đi động đó, này đi cho nhanh chút, này vì cái cảm giác vì thấy nó giống như là bình bồng. Chỉ cái đi thôi, có lại đi niệm, rồi ngồi, đi động. Nếu mà đi động, đứng động. Nếu ngồi động, phòng xẹp, ngồi động, phòng xẹp. Thêm, nhất vì chỉ thêm phòng xẹp bắt đầu gió. Thấy gió đưa lên, này chuyển động với gió. Quý phải ngồi động, này xuống dưới, này ngồi động, bắt trên nước ta nặng, này rồi gió đưa lên, đều hoài như vậy, nó không gặp những trở ngại khó khăn. Vậy câu hỏi của quý vị kể như là vừa phải rồi. Chúc quý vị luôn luôn tiến hóa trên con đường giác ngộ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin cho các thiện tình được rơi lời, được rơi an vui, được rơi tân hóa trong đường Phật đạo. Con xin cho các thiện tình khỏi bên hoàng, được an vui cho mình và những người trong giáo viên ca thầy.
và câu sinh được an cầu cho chúng ta lại đem bản hạnh cao vượt qua đời giác mạnh cầu sinh ba đạo cho người tu đã quy pháp xin cho cả tâm qua trong ba rồi nhau con đã trong làm đây hãy làm những việc lành để chúng khỏi những điều ô nhiễm cũng nằm nơi tâm trong ngày mỹ lai. Dạ, không biết quý vị có nghe con rõ không ạ? Thì con xin sám hối là do ngày hôm nay chất lượng âm thanh không có tốt nên có một số phần sẽ bị quý vị sẽ nghe không rõ hoặc bị mất. Thì quý vị vui lòng đọc lại cái khung chat. Ban tổ chức có viết một số có góp ký trên đó. Dạ, và phần tiếp theo con xin mời cô Hà sẽ là người sẽ thông dịch sang tiếng Anh trong buổi phát thoại ngày hôm nay. Quý vị nào nghe không rõ thì có thể nghe lại bây giờ. Dạ con mời cô. Dạ, cảm ơn Steve. Okay. I will translate the today's talk according to the chat box, so that way everyone can follow. And I think the first three questions we will do a little bit later. So we will start with the question number 4. Don't worry, we are not going to skip anything. I just start question number 4 first, because that is the one that we can hear it clearly. Okay, so question number 4. Dear Venerable, when I sit, there are a lot of thinking, imagination. And all of the imagination, they are not real. It just magnifies things, and I really worry about that because it just increases more and more. Whenever I notice that the mind thinks, then I just go back to the present. Dear Venerable, is that a normal process of the meditation, or am I practicing incorrectly? Please advise. And the Sayadaw answers. The word that he used, it means perception. In Pali, that is sanya. So perception is a mental factor, and its job is to be aware. While thinking, worrying, it is defilement. When we practice meditation, we do not think. And with the practice, when there is mindfulness, there is concentration, then there is pure awareness. At that time, we are aware of the mind and body, and there is no thinking, there is no imagination. It is only
pure knowing. The knowing of mind and body at that moment. When the mind pays attention in the abdominal area, it does not mean that the mind just focuses only at the abdominal area. Actually, at that time, the mind can be aware of other things. It can aware of other things. The mental factor mindfulness or the cetasika mindfulness arises together with the ceta, with the consciousness. Therefore, it also aware of whatever is the object of the consciousness of the mind. When you sit and you think a lot, in that time, you need to be aware of it and note thinking. And go back to the rising and falling. And when you note rising and falling, pay attention to the sensation of expanding, of motion, or of the falling. Just aware of the sensation and aware of the thinking. Aware of thinking does not mean you are following the thought. Just aware that there is thinking right now and just acknowledge it. Just aware of it. Thinking. When we sit and meditate, know that we need to pay attention to the paramattha or the absolute truth, the reality. We do not pay attention to the concept. For example, when we note of rising and falling, do not pay attention to the concept of rising. Or when we pay attention at the abdominal area, do not visualize, do not think of the abdomen. The word abdomen is only a concept. It is not real. What is real at that time is the sensation. There is only the sensation of moving, of a hardness, of expanding, of shrinking. That sensation, the feeling of expansion, hardness, softness, motion, that is the paramattha, the absolute truth, the reality. Whereas the word abdomen, the word rising, the word falling, it is a concept only. When we meditate, we need to pay more attention to the paramattha or to the absolute truth. Do not get stuck into the concept. Concept and reality, they do not mix. As the practice progresses, the concept should be less and less, and the reality should be clearer and clearer. Next question. Next question. On the full moon day of July, I guess in Asian country, the full moon of July is when people share merits to the departed one. So the question is, on the full moon day of July and any other time, whenever we remember the past relatives,
what should we do in accordance to the Theravada Buddhism? Do we share merits for the departed one? And the teacher answers that when we remember the departed relatives, the best way is to share merits to them. And we can only share merits when we accumulate merits. And we accumulate merits by doing wholesome deeds. And one way to do wholesome deeds is to offer a meal to the Sangha. When we offer meals or when we do anything wholesome, we will accumulate merits. And then with that merits, we can share to the departed ones. Next question. Question number 6. I am practicing meditation with the rising and falling of the abdomen as the main object. Before, I did the samatha meditation or the calm meditation or concentration meditation on recollecting the attributes of the Buddha. For example, Arahant. Please explain that in a sitting meditation, is it advisable to do recollecting of the Buddha virtues first, then do rising and falling later? Or can I use the Buddha attributes as an object for my Vipassana meditation? And the answer to this question is, when you practice the Vipassana meditation and your main object is rising and falling, the first few minutes at the beginning of the sitting, you can do the recollection of the Buddha's attributes. And then after that, you can do the rising and falling. That is fine. It is acceptable. You should not use the Buddha attributes as an object for the Vipassana meditation, because Vipassana meditation or insight meditation, the purpose is to see mind and body as impermanence, suffering, and no self. The purpose of Vipassana meditation is to develop understanding, develop wisdom. For the samatha meditation or the concentration meditation, it does not develop understanding or wisdom. When we do the recollecting of the Buddha attributes, that is a samatha meditation. And that should not be, we should not use that as the object for the insight meditation. With the Buddha's teaching, the Buddha was the one who discovered about the insight meditation. With the insight meditation, wisdom arises. Therefore, he can realize the Four Noble Truths. Therefore, the insight or Vipassana meditation will give rise to understanding. And that is what we are practicing. Next question. Question number 7. Dear Venerable, I have a very hot temper. I would like everything to be perfect.
clean and beautiful. And because of this, at work, school, or home, I get angry easily with people and circumstances around me because they are not the way that I want. When anger arises, I am aware of it, then it goes away quickly, but it returns shortly due to things don't happen according to my wishes. And due to the continuous anger, my mind and body are irritated. Every time anger arises, I reflect on it and I can understand it clearly, but I cannot overcome my anger. Is it because I don't have enough patience? Please advise on how to decrease the anger and balance the mind. And the Venerable answers is, it is correct that you don't have enough patience. Yes, please be more patient with yourself. And when anger arises and when you note, sometimes it works, sometimes it does not work. But you need to note more often and more continuous. When you eat once in a while, it does not work. When you breathe once in a while, it does not work. You have to eat daily, same as you have to breathe all the time. Just like eating and breathing, you need to have awareness all the time. A few awareness is not enough. You need to develop more patience. And in order to balance the mind, please do not attach to things. Please do not expect things the way that you want. Because of the attachment, that's why you get irritated. You are angry. Because you want things the way according to your wishes. So please do not attach. Whatever things that needs to be done, please do it. If things need to be clean, please do it. Just do it with awareness and no attachment. Whatever that needs to be done, just do it. And whatever that is not necessary, then just let it go. Whatever you do, just do it with awareness. With awareness means at that time, there is no attachment, no wanting things to be the way that you want, no anger, and with clear understanding. Please practice. Practice will make perfect. Even when you are angry, and if you are aware of the anger, just aware of it. Angry, angry. I'm just looking at the chat box, so please be patient. Thank you.
every time there is a noting and awareness, then at that moment there is no attachment, anger, and there is a clear understanding. So to summarize the answer for this question, please have more patience with yourself and with the practice. And please note more often. Just like you need to eat daily and you need to breathe all the time. In the same way, you need to note all the time. Next question. Question number 8. In the book about the Buddha attributes, it mentions about the time it takes to cultivate parami in order to become an arahant or the Buddha. I remember it required 9 asankaya for the cultivation of parami, then the next 7 asankaya for the mental cultivation, then the next 16 asankaya, which has 2 paths. One path is to become an arahant. The other path is to become a bodhisattva, then Buddha, just like our current Gautama Buddha, who had to cultivate 4 asankaya and 100,000 world cycles to become a Buddha. My question is, in order to become an arahant, it takes a very long time to cultivate parami and do a lot of wholesome deeds. Then why Angulimala had the unwholesome mind to kill 999 persons before he met the Buddha and become an arahant? Or there were other people who did many unwholesome deeds before he became fully enlightened. Or some people who were in the 3 woeful states before becoming a human and become an arahant. I don't understand why someone who accumulates a lot of parami, did a lot of wholesome deeds, can still do many wrongdoing and reborn in a woeful state, then later on became fully enlightened. Okay, I'm just looking at the chat box. We can use the idea in this sentence to reflect on the Buddha attributes. Talking about the if one wants to become a fully enlightened Buddha, we need to cultivate parami, and then we need to meet a Buddha and verbally request to become the Buddha in the future. And if the current Buddha accept your wish, then you will become a Buddha. But before verbally requesting that, then usually the aspiration is in the mind. And then after a long time, it is in the mind, then that aspiration can be said verbally in front of a current Buddha. That is why
after a long time, several asankhaya, and meeting 500,000 fully enlightened Buddha, then finally that person meets one current Buddha verbally making that wish. And then from that time on, he would cultivate 4 asankhaya and 100,000 world cycle. And that is the example of the Gautama Buddha. In the case of the current Buddha, the Gautama Buddha, at that time he met the Buddha Dipankara, and he or the Bodhisattva had enough psychic power to make the roads clean for the Buddha Dipankara to walk past, but he did not use that. He used the human strength to clean the road, but he was not able to do it on time, so he used his body for the Buddha Dipankara and the entourage to walk over it. And when the Buddha Dipankara walked over the Bodhisattva body, Bodhisattva made a wish verbally to the Buddha Dipankara that he would like to be an enlightened Buddha in order to help beings out of the cycle of rebirth. So after the Buddha Dipankara looked into the future, for asankhaya and 100,000 world cycle in the future, Buddha Dipankara see that there will arise a Buddha named Gautama. So the Buddha Dipankara accept that wish. And then from that time on, that ascetic became a bodhisattva. At that time, the ascetic had enough parami to become an arahant at that moment. But because of the strong compassion, wanting to save beings out of the cycle of rebirth, he did not become an arahant, and he had to suffer for asankhaya and 100,000 world cycle to cultivate his parami to the fullest, in order to become a fully enlightened Buddha. The mind of a bodhisattva can be changed, because the time to cultivate to become the Buddha is extremely long. I apologize if you hear any dogs barking. I am sorry, because excuse me, just hold on. I will close the window. It's all right. Thank you. Sorry about that. The time to cultivate the parami, the time of the 4 asankhaya is an extremely long time, and it is very, very difficult. So sometimes the bodhisattva can change the mind.
Let's get back to the story of Angulimala. Angulimala had been cultivating his parami for many lives. In the present life, even though he killed a lot of people, but due to his past parami, he was able to become an arahant, because the past lives were very long time. In those past lives, we did a lot of good things, and we also did a lot of unwholesome things. Many wholesome things, and also many unwholesome things. Many wholesome and many unwholesome things. And in the case of Angulimala, he was very smart student, and his teacher really favored him, and other classmates were very jealous. So the classmates want to harm him, and the classmates say many bad things about Angulimala to the teacher, and the teacher would like to hurt Angulimala. Therefore, the teacher asked Angulimala to kill 1,000 people and to collect 1,000 digits and bring it back to the teacher. Lucky for Angulimala, at the time that he wanted to kill his mother, and with the Buddha's wisdom, he was able to see that Angulimala had enough parami to become arahant in this life. Therefore, the Buddha appeared in front of the mother, and Angulimala let go of the mother and chased after the Buddha. And he ran after the Buddha, but was not able to catch up with the Buddha. And Angulimala asked the Buddha, how come I keep on running after you, but I was not able to catch you? And the Buddha say, I already stopped, but you kept on running. I stopped all of the defilements, but you did not. Upon hearing those words, Angulimala became calm, and he bowed down and requested the Buddha to accept him as a disciple. And the Buddha taught him meditation. But because of many bad deeds of killing people, he was not able to meditate. Then the Buddha asked him, since I teach you meditation, did you kill anyone? Then Angulimala said, no, Bhante, no, Venerable. Since I become a monk, and since you teach me the meditation, I did not kill anyone. Then the Buddha say, that is good, that is enough. So your mind is pure since you become a monk. Now focus on the present, aware of the present. With that instruction, Angulimala aware of his breathing. When he inhales, he knows that is in. When he exhales, he knows it is out. He understands clearly. There is no delusion. He understands clearly the impermanence, suffering, and no self. With that, wisdom arises. Eventually, he became an arahant. And when a person enters Nibbana, all of the past karma
would not have any opportunity to give result. Many of the Buddha disciples, even though they did unwholesome deeds in the past, but in this present life, they try hard. They tried hard to meditate. And also from the wholesome deeds that they accumulated in the past, with that wholesome deeds in the past, and with the effort of practicing meditation, then they can become enlightened. And the Buddha did say, with someone who has enough faith, enough energy, enough parami, then he can become enlightened in 7 days, or 7 weeks, or 7 months, or 7 years. A person can become an anagami or non-returner, or an arahant, fully enlightened. For those who have enough parami, which have been accumulated in the past, then as soon as they hear the Buddha's teaching, they can become enlightened right away. But nowadays, many of us and many teachers do not have the psychic power. Many teachers do not know the parami of the student from the past. So we don't have any other choice but keep on practicing. Practice makes perfect. And that is the end of that question. Next question, question number 9 is, I practice meditation using the Mahasi method, maintaining mindfulness in daily life. I discover many unwholesome thoughts in me. Sometimes I can overcome them. Other times it leads to anger, which I cannot control. And I start to say angry words, which I regret afterward. Sometimes the unwholesome thoughts were so strong that I was lost in them. Then I was angry and I slapped myself in order for them to stop. Would I receive bad results for my unwholesome thoughts? Or I am paying for my past bad deeds by having the recurring unwholesome thinking? What should I do? The reason that you cannot control your anger because your defilement is too strong. And your question is, by having unwholesome thoughts, would I receive a bad result? In terms of precepts, you did not violate any precepts because the precepts only pertain to the body and the physical and verbal actions. But for you, it is unwholesome thoughts. So with the unwholesome thoughts, the results is your mind is not peaceful. But in terms of precepts, you did not violate any precepts. When you have more mindfulness, or when the mindfulness happens more often, then you will not forget. And when you don't forget to note, then your mindfulness becomes strong. And when mindfulness becomes strong, then defilement will arise less and less. And if it arises, you can note and it will go away quickly. When people are angry, sometimes they will get physical, they hit others, and sometimes they just break things, and afterward they just
by it again. So that is how anger give result. That either you get physical or you break things. In the Dhammapada, the Buddha say, when the anger arises, it will turn around and make the mind not peaceful. In the story of Angulimala, he killed 999 persons. So that means his defilement is very, very strong. And that the strength of that defilement, it carry from the past. And for us, we don't know what we did in the past, and there is no other way to correct the past, except for now, the only thing we need to do, and the only thing we can do for now is cultivate awareness, cultivate mindfulness. And practice makes perfect. One noting, two noting, it is not strong enough. You need to do it continuously and daily. With mindfulness, it needs to be continuous. Continuous mindfulness will help the mindfulness to become strong. Okay, question number 10. I meditate daily for 1 hour for the past 2 years. My object is the breath at the nostrils. I am a layperson with many responsibilities of work, family, and children. I have a right livelihood, good income, and comfortable work. I don't want to work more because I don't want to be very busy, and I have no time. I don't want to work more because I don't want to be very busy. I want time to practice the Dhamma. Lately, I don't feel like working anymore because I find no meaning in the work. And this feeling makes me nauseous. But I know I need to work to make a living. I try to note this depressed feeling, the nauseous feeling when they arise. Sometimes it goes away, sometimes it increases a lot. Therefore, I just stop working and I try to relax. This scenario happens often and make me confused. Venerable, please advise. And the answer is, you meditate 1 hour a day for the last 2 years. That is not enough. Please do some more. And please bring mindfulness into the daily life. When you walk, aware of walking. When you sit at work, aware of sitting. Whatever you do, try to bring mindfulness in your daily life. That way, you can build up mindfulness. The more mindfulness you can do, the more mindfulness you can bring into your life, the better it is, the more strength it will gain. When you are at work, you don't need to try very hard. Just general awareness at work and just stay in the present. Gently just do that in your daily life. With that, your mindfulness will improve.
Next question. I am a divorcee. I promise myself to keep 5 precepts and change the 3rd precept from no sexual misconduct to no sexual conduct. Physically, I can observe this precept, but mentally it is very challenging because from time to time, the thought of wanting a relationship occurs very strongly, and it bothers me a lot. I try to note this thought. I try to note the desire, the physical sensation, and the irritation. There are times I can overcome all those desires, but most of the time I fail. And the mind begins to imagine and find ways to satisfy it. When I cannot handle the sensation, I satisfy myself. Afterward, I felt a tremendous sense of guilt and shame. I ask myself, it is only a sensation. Why is it I cannot overcome it? And the teacher answers, you do not break the precept. This is the sensual realm. This human realm is a sensual realm. What you need to do is you need to increase your concentration. You need to bring mindfulness more in the daily life. Whenever there is a change of posture, aware of it. With the strong mindfulness, then concentration will increase. Strong mindfulness, strong concentration, then whatever arises, you are able to note it. You are able to note it and overcome it. So for this question, this yogi need to bring mindfulness into the daily life. With mindfulness, concentration will increase. Then the strength of mindfulness and concentration will help this yogi to overcome this difficulty. Question number 11. Thank you again for taking the time to guide the yogis in their meditation practice. We learn a lot while listening to your answers, Venerable. As you replied to a Samanera question last week, you advised him to stay with insight meditation and not to change to samatha meditation to avoid the pain. Samatha meditation is a concentration meditation. Insight meditation is the Vipassana meditation. Could you please explain if this advice was specific to this yogi's situation, or is it for everyone? I meditate every morning except when I have a meeting, and start with 30 minutes of walking meditation and 1 hour of sitting meditation, as was advised during your meditation retreats. At the beginning of the walking meditation, I start saying to myself, there is a body standing. Then I feel the softness and hardness of the floor and lightness of the foot with the lifting of the foot. I note the thoughts when they come up and go back to the feeling of the footsteps. During the sitting, I start with calming the mind by noting each breath from the beginning, the middle, to the end of the breath, and note the pause between the in-breath and the out-breath. I note the sound when sound arises. I note thought or feeling when they arise. When I note that the mind gets lost in the thought, or I note when the thinking arises, then I bring it back to the breath
then to go back to the present moment. Sometimes I feel anxiety when I wake up in the morning, so I try to be in the moment and note the body, the sensation, or any object that arises in the moment. I am wondering if I'm trying to avoid the anxious feeling or if I'm truly mindful by noting that the mind is going from object to object in each moment. Could you please advise me on how to deepen my meditation practice? Thank you, Venerable. So the advice for this Samanera applies to everyone. Samatha meditation or concentration meditation is like a suppressing defilement. For example, you just put a rock on the ground, then at that area, grass cannot develop. But when you remove the rocks, the grass will grow. In the same way, the concentration meditation can only suppress defilements. It does not remove it nor eradicate defilement. Only Vipassana or the insight meditation can help develop wisdom, and only wisdom can eradicate defilements. So this advice is for everyone. And with your practice, you are doing correctly. You are aware of the sensation of whatever is happening in the body. So you are doing it correctly. Okay, so now we go back to the first three questions that we were having a hard time because of the technical difficulties. Okay, question number 1. At the end of the sitting or walking meditation, I feel that on top of my head or at the crown, there still exists some kind of a moving energy. Sometimes it is straight in the middle or on the side or moving straight up and down. It is heavy or floating like that throughout the day. I understand it is the air element, but why is this phenomenon at the crown and it lasts for months? Am I developing some kind of an imbalance? Please advise. Thank you, Venerable. And the teacher's answers is, because you are meditating, so you are aware of the air element. And that is the air element. And there are 6 types of air element. Number 1 is hiccup. Number 2 is going to the restroom, the bowel movement, and urinating. The third one is the air in the stomach, the air outside of the intestine, the air throughout the body, inside the body, and the air that we breathe in and out. When the yogi sense the motion, that is the characteristic of the air element. Before meditating, you don't know this, but now when you meditate, you know the characteristic of the air element. With the fire element, it has the characteristic of rising. Same with the air element. If you feel there is a lot of air element on top of the head, then please be aware more of the posture.
With the air element, you can sense, you can feel that is motion, vibration, and that is the characteristic of the air element. When you don't practice, you don't know, and you start thinking. But when you practice, it is clear in your mind. You can know it through your experience. When you feel there is some kind of motion on top of your head, that is the air element. That's all. You can direct the air to go down by noting, walking, touching. When walking, feel the whole body moving, and then when the feet touch the ground, aware of that touching sensation. With that touching, you will feel the hardness. That is the characteristic of the earth element. By doing that, you can balance again. So for this question, if you feel there is more air on the crown of your head, so you can balance it again by directing the air to the ground, by practicing walking, touching, walking, touching. Because when walking, you will sense the whole body moving, and with the feet touching the ground, you will redirect the air to the floor, to the feet. Or you can note sitting, touching, sitting, touching. So that way you can redirect the air to the buttock that is touching the floor. Okay, next question. Question number 2. During the sitting meditation, the lower portion is stable, but the upper body and the head are swaying gently. The mind runs after the sensation. The upper body sways. Sometimes it is very upright, like a full balloon. Other times it is swaying from side to side, to the back, or it is slouching. When the mind is aware of the stiffness, then it relaxes. When there is the intention of sitting straight, then the body starts to adjust, but only for a short time. Then it reverts. Please advise on how to keep the upper body still. Sometimes the whole body is calm and feel floating. The sensation of the physical body is not clear. The mouth seems to disappear, but most of the time it is not this quiet. Please advise. Thank you, Venerable. When you sit and the upper body sway with the head that is swaying back and forth, that is the working of the air element. Just like a balloon, when you fill the balloon with air and you let go, the balloon will just float up. Then when you feel your body is very straight and upright, that is the air element. Okay, I'm looking at the chat box. In the question, this yogi asked the Venerable, what can I do to help my upper body sit still?
And the answer is have the intention. Just have the intention that you want it to sit straight. And then go back to rising, falling, sitting, touching. By doing that, it will rebalance again. Do not let go. And when you actually do it, then you will understand it through your experience. And at that time, you will not attach to the still body anymore. And in the report, this yogi said that sometimes my body is quiet and it is floating. Floating is the manifestation of the mind that is balanced, letting go. Do not worry, do not stress. It is balance. But that is the body. The body feels quiet and it feels floating. Whenever the mind is quiet, calm, then the body is light. And when you feel floating like that, then obviously the body become less clear. It is difficult to have the calm physical body because the mind is busy. And during the daily life, we are busy working, taking care of family, work, parents, children, going to school, working. Therefore, the mind is busy. When the mind is busy, the body is not as calm. But we need to accept that. Question number 3. This is the last question. There are some sitting sessions where I have a lot of pain, which is so severe like labor pain. Pain spreads from the legs up to the whole body. And when the pain is at its peak, the whole body and face tighten up and cringe. The breathing is rapid, fast. At that time, the body is like an oxygen cylinder with various sizes of air moving around, which cause pain. The pain is so severe that my back moves up and down. The eyes automatically open and close. The lips are tightly closed, but there is groaning. The energy slacks off. I feel that my energy is slacking. So I lean on the wall for a few seconds, then sit straight up and continue to observe. The pain eases off, then stop. I feel like I just walked through a storm. Please advise on how to keep the body firm and still during this painful episode. And the teacher say, you are not lazy at all. And in this situation, just relax. Try to relax and don't want anything. Because wanting is greed and tension is anger. So in this scenario, please relax.
So I guess this is all for the today Q&A. Sorry that it is a long session, but very good questions and answers. Thank you very much. We will see you next week. Thank you, everyone. Sadhu. Thank you, Ms. Ha, for the translation. Very dedicating translation. You keep track with all the question and the answer very well. And before we end section today, I would like to invite you to share the merits. Trước khi chúng ta kết thúc cái buổi pháp thoại ngày hôm nay thì con mời mọi người chắp tay hồi hướng. Những sự phước báu mà chúng con ở trong sạch lành đây xin hồi hướng đến chư Thiên, chư Phạm Thiên, những vị tứ đại thiên vương, chư Diêm Vương, Dạ Xoa, các bà, cùng những vị phi nhân đang sống quanh khu vực mà chúng con đang ở. Mong quý vị hoan hỷ để tăng phước tăng thọ trong cảnh trời như nguyện. Nguyện những công đức mà chúng con ở trong sạch làm đây sẽ xin hồi hướng đến những thân bằng quyến thuộc còn đã quá vãng, cầu mong cho các vị ấy hằng được sự an vui. Do những sự phước báu mà chúng con ở trong sạch làm đây xin chia đều đến cho những thân bằng quyến thuộc còn việc tiền, cầu mong cho các vị ấy hằng được sự an vui. Do sự phước báu mà chúng con ở trong sạch làm đây hãy làm mối duyên lành để thoát khỏi những điều ô nhiễm, ngủ ngầm nơi tâm trong ngày vị lai, duyên lành để chứng ngộ chân lý của Thánh Đế, chứng đắc 4 thánh đạo, 4 thánh quả và niết bàn đồng nhau đạo thảy. Nam mô Bụt Thầy Giá, Nam mô Tham Ma Giá, Nam mô Sang Khai Giá. Dạ, con xin cảm ơn quý vị ạ. Sadhu.